Trên đời này, đến hạt mưa rơi còn không rơi nhầm chỗ, thì chẳng có người nào ta gặp là ngẫu nhiên cả. Quả đúng với cô gái hề hề trong bộ phim hôm nay tôi mang đến là một cô gái bình thường, con đỗ nghèo khỉ vừa mới khởi nghiệp. Ngoại trừ mẹ cô yêu thương cô thật lòng thì mọi thành viên trong gia đình cô đều toàn là những kẻ mê tiền. Bởi ông trời không đối xử bất công với ai cả, hề hề bản tính lương thiện, tính cách vô tri mà nhờ đó đã hữu duyên khiến hai anh tổng tài bá đạo đều đem hết lòng yêu thương cô. Vô tình bị cuốn vào một bản hợp đồng hôn nhân trong 3 tháng vì tiền nên cô đành phải đánh đổi, nhưng có lẽ nhờ bản hợp đồng vô tình ấy mà đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời của nữ chính. Không nên thuyên dài dòng nữa, hãy cùng tôi vào xem ngay liệu cô gái mang tên Cố Hề Hề này đã làm cách nào mà có khiến hai anh tổng tài bá đạo đều yêu mình. Liệu ngọn cỏ ven đường có với được mây cao? Vì để enjoy cái moment này và lẻn vào party online, cô gái tên Cố Hề Hề xinh đẹp kia đã giả vờ làm bạn gái của tổng tài bá đạo. Trong lúc cười thầm vì cái cách sử dụng 100% bộ não của mình thì anh tổng tài kia cũng đã biết hết mánh khóe của cô. Doãn Tư Thần không vội vạch trần mà đanh đá hỏi Cố Hề Hề đoán mình làm nghề gì. Một bộ vest lịch lãm đắt tiền, gu thẩm mỹ không tồi, không thích giao lưu với người khác, mặt lạnh như băng mà không cần cố. Có thể là lãnh đạo cấp cao, rapper, gangster hoặc có thể là xử nữ tháng 9 đánh đá khó chiều. Doãn Tư Thần nghe cũng êm cái tai nên rất tán thưởng. Sau đó anh hỏi cô thêm về người đàn ông đứng phía trên thì Cố Hề Hề liền nhận ra đó là người đàn ông tổ chức bữa tiệc tối nay. Alex cũng là nhân vật mục tiêu của cô hôm nay. Cố Hề Hề làm kinh doanh ở một cửa hàng online. Hôm nay thiên thời địa lợi nhân hòa được khách hàng VIP đặt mua một bộ váy cưới của Alex, nhưng Alex một năm chỉ sản xuất bán 12 bộ váy cưới, rất khó có thể mua được, nhưng khách hàng hào phóng liền chuyển khoản ngay 60 tỷ để đặt cọc, số tiền đủ để cô có thể gặp Messi và Fred ôm trong 3 giây. Vừa hay Alex có tổ chức một bữa tiệc gần đó nên cô cũng nhanh chóng chốt đơn. Vì để hỗ trợ cô, bạn thân bỏ tiền ra thuê một chiếc xe hạng sang cho cô đi ra hình ra hài. Hôm đó đi đường trời đổ cơn mưa ngâu, vì để tránh người đi đường Cố Hề Hề tự tay lái đâm vào cây. Cô vội xuống xe kiểm tra người đàn ông ấy có bị thương không. Mạc Tử Hân liền ngẩng đầu nhìn Cố Hề Hề. Nhìn khoảnh khắc cô cầm chiếc ô khiến anh nhớ lại chuyện lúc nhỏ cũng từng có một cô gái đưa tay ra giúp anh như cô. Anh cảm thấy cô dường như chính là cô gái mà bấy lâu nay anh kiếm tìm. Sau khi hồn vía tìm lại thì Mạc Tử Hân ngỏ ý muốn đưa cô đến nơi mà cô muốn đến. Cố Hề Hề đang gấp nên chấp nhận. Đến nơi tổ chức bữa tiệc, Hề Hề đưa phương thức liên lạc cho Tử Hân. Lúc đó để thuận tiện xử lý vấn đề từ sự cố, sau đó cô lom rom tới bữa tiệc thì mới kiểm tra thấy thiệp mời mình đã bỏ quên trên chiếc xe sang khi nãy. Đang loay hoay không biết làm gì thì thấy xa xa kìa bóng dáng kia khá là slay, cùng chiếc áo hiệu thì cô liền đi tới va chạm để giả làm bạn đi cùng với anh. Mà mục đích mà Doãn Tư Thần đến đây cũng là Alex. Anh cố ý nói sở thích cá nhân của Alex cho cô khiến cô thành công thu hút sự chú ý của Alex. Trong lúc đang nâng cao tương tác thì bất ngờ bảo vệ đi tới đòi kiểm tra thư mời của cô và đưa cô ra nơi khác để tra hỏi. Cô lặng im, bảo vệ cho phép cô 5 phút tìm người chứng minh không sẽ báo cô cho đồn cảnh sát vì tội lẻn vào. Trong lúc hoang mang, Doãn Tư Thần từ ngoài đi vào kiến nghị cô hãy giả làm bạn gái anh đi gặp Alex cùng để lấy fame. Lúc này Hề Hề mới biết kẻ tổn thương lại muốn tổn thương người khác, dù cay nhưng có tiền ta mới mua được cuộc chơi đành phải ngậm đắng nuốt cay mà đồng ý. Doãn Tư Thần lấy lên một sợi dây chuyền lấp la lấp lánh đeo cho cô. Cả hai ngay sau đó đi tới gặp Alex. Alex rất ngạc nhiên khi nhìn thấy sợi dây chuyền trên cổ Cố Hề Hề vì đó là sản phẩm cuối cùng mà người vợ quá cố của anh thiết kế. Sau khi vợ qua đời, anh làm theo lời dặn của vợ đem dây chuyền đi đấu giá. Duyên phận này làm cho độ hảo cảm của hai người và Alex tăng lên, nên Alex cũng ngỏ lời mời Hề Hề tham dự buổi họp báo ra sản phẩm mới. Cùng đó là làm người mẫu cuối cùng của mình đeo vòng cổ lên người để anh tưởng nhớ về người vợ quá cố của mình. Kẹo thơm chưa kịp chốt thì Doãn Tư Thần dừng lại khoảng chừng là 5 giây, rồi từ chối Alex vì lý do sức khỏe của cô bạn gái pha ke. Anh đây chỉ muốn nhận được sự hợp tác của Alex, không muốn sự việc vượt quá sự kiểm soát của mình. Sau đó liền lấy lại sợi dây chuyền hàng hiệu. Hề Hề không ngờ ní này đẹp mà lại chơi trò tà ma ngoại đạo ác ôn vùng nông thôn như vậy. Điều đó đã khơi dậy ý chí chiến đấu trong chị ta, đừng để con sư tử Hà Đông phải nghĩ cách. Cô liền đi tìm bảo vệ, nói sợi dây chuyền của mình đã bị mất, ép Doãn Tư Thần ra mặt giải thích. Gặp lại Alex, cô ngỏ ý muốn mua lại một bộ váy cưới thì Alex vui vẻ đồng ý. Hề Hề quay đi nở nụ cười của kẻ chiến thắng, định đi về báo tin vui cho bạn mình ở nhà thì vô tình gót giày cô bị vầy khiến cô ngã. Doãn Tư Thần thấy vậy kéo giữ cô, cớ nào lại thành cơm chó cho dân tình đàm tiếu qua loa linh tinh. Ngày hôm sau, tin tức này liền được đưa lên top 1 thịnh hành. Cố Hề Hề bị hiểu lầm làm lọ lem được gả vào gia đình giàu có. Ngay sau đó bạn trai gọi đến không thèm nghe giải thích mà cần phông ngay, thay vì ăn bún đậu chấm nước mắm thì giờ anh muốn chấm dứt cuộc tình đôi ta. Nghe vậy cô cùng bạn thân đến tìm anh ta thì anh ta đang ỏng ỏng ẹo đút cho một cô gái khác ăn. Anh ta sớm đã có người mới mà chỉ bảo họ là đôi bạn trên tình bạn dưới tình yêu rất trong sạch. Bị bắt bài anh ta liền đâm lao qua việc Cố Hề Hề bị đăng tin trên top phở bò và cho rằng cô là một người ham tiền. Không nuốt nổi đắng cay, cô liền bảo đèn đỏ rồi mình dừng lại thôi. Tối nay cùng bạn đi quán bar không say không về, mà những lời này đã bị Doãn Tư Thần ngồi bàn kế bên cùng bạn mình nghe thấy hết. Buổi tối, anh cùng bạn thân mình đến quán bar mong muốn gặp Hề Hề nhưng quay đi ngoảnh lại không thấy đâu, thì bất ngờ cô ấy lại ngồi kế bên. Cô đã say mềm còn nhìn nhầm anh thành cô bạn thân Tiểu Nhã. Sau đó liền buông lời đàm tiếu về Doãn Tư Thần là một quái vật máu lạnh vô tình. Nơi lạnh nhất không phải là Bắc Cực mà là nơi không có tình người, và mọi thứ của cô đều đã bị anh ta hủy hoại. Rồi còn đứng lên hô to với thiên hạ, mắng cho đã cái nư rồi say khướt vào vòng tay Doãn Tư Thần. Anh lực bất đồng tâm chỉ biết gọi quản lý tới ứng cứu.
Hôm sau, khi tỉnh dậy gặp mẹ thì mới biết bố của cô đã dùng tiền thuê nhà tháng này đem đi đầu tư, hơn nữa sinh nhật bà nội còn oách xà lách đi đặt nhà hàng 5 sao sang xịn mịn. Hề Hề biết mẹ cô bị kẹt ở giữa rất khó xử nên bảo mẹ đừng lo, bản thân cô sẽ tìm cách để kiếm tiền trả tiền thuê nhà. Thế là cô đến ngay để gặp Alex tìm mua váy cưới chốt đơn để kiếm tiền. Lúc này Alex mới nói thương hiệu váy cưới của anh sẽ gia nhập thị trường của Doãn Tư Thần. Alex cho rằng nếu hai người là một đôi thì chắc chắn Doãn Tư Thần sẽ tặng cô một bộ váy cưới. Hề Hề ngậm ngùi quay về vì có nỗi khổ không dám nói. Cô ỏng a ỏng ẹo đến tìm Doãn Tư Thần giúp đỡ. Vừa nói xong thì anh liền từ chối việc đó, thẳng nói trước khi thương hiệu gia nhập trung tâm thương mại thì trên thị trường không thể mua được váy cưới của Alex. Trừ khi anh đây kết hôn thì anh có thể cân nhắc tặng một bộ cho vợ mình, mà người ấy chắc chắn không phải là cô. Dáng vẻ duy ngã độc tôn, thiên thượng thiên hạ này khiến Hề Hề không giữ nổi cái đầu lạnh của mình mà mất quyền kiểm soát. Mắng rủa vì những lý do của anh ta mà cô bị đồn này kia mà giờ còn không thể hoàn thành đơn để kiếm tiền. Giận dỗi bỏ đi thì tự đạp vào dây giày của chính mình rồi ngã. Doãn Tư Thần thấy vậy cũng giơ tay ra đỡ lấy. Hai người ngã vào sofa, bốn mắt nhìn nhau, tưởng rằng hữu duyên vô thực. Ai ngờ tại buổi họp báo gia nhập trung tâm thương mại nói Hề Hề là vợ sắp cưới của Doãn Tư Thần. Các thợ săn tin liền nhấp nháy pha liên tục vào anh, khiến anh cũng phải ngậm ngùi mà đón nhận ánh sáng và chúc phúc. Nhà đã thiếu nợ, không có gì ăn vậy mà bà nội lại muốn sống một cuộc sống luxury, đòi ăn nhà hàng sang chảnh. Trước khi ăn thì quản lý phát hiện mất bộ dao nĩa bạc. Cô Hề Hề liền quay lại bảo người nhà nên kiểm tra lại xem thử có cầm nhầm đồ không, thì bà nội liền quát nạt cô vì cho rằng nói người nhà mình ăn trộm đồ. Người mẹ hèn nhát thấy vậy kêu con gái hãy bỏ đi. Hề Hề không cam chịu liền bảo anh quản lý hãy báo cảnh sát. Nghe tới đó người nhà liền thay đổi 50 sắc thái, cảm thấy chỉ là vài cái dao nĩa không cần làm quá lên vậy. Người bố cũng hùa theo bảo Hề Hề đền tiền để được ổn thỏa. Hề Hề kiên quyết gọi quản lý báo cảnh sát. Lúc này Mạc Tử Hân từ sau đi tới. Nghe chuyện này từ người quản lý, anh ngỏ ý tiền dụng cụ mất cứ ghi bill cho anh. Hề Hề cảm ơn ý tốt của anh nhưng chuyện này căn bản không liên quan tiền bạc. Anh liền nhảy số dụng ý của Hề Hề, liền lấy pháp luật ra để nói rằng việc trộm đồ linh tinh có thể dẫn tới ngồi tù. Người thân vừa nghe qua loa nhẹ thì sợ hãi ra mặt, vội lấy dao nĩa ra đem trả, còn đổ lỗi qua đứa cháu trai rằng nghịch ngợm giấu đồ trong túi. Không ngờ Mạc Tử Hân lại bảo gói bộ dao nĩa đó đem lại làm quà tặng họ. Đang nói chuyện thì Doãn Tư Thần tới và dắt cô đi. Sau đó giọng đanh đá trách cô việc cô đi hỏi tìm váy cưới khiến cho Alex hiểu nhầm hai người là vợ chồng sắp cưới. Đang cay cứ trong cái rủi lại gặp cái xui khi người bạn làm cùng gọi đến người đặt mua váy cưới không ai khác chính là Doãn Tư Thần. Hai người đi tới cãi nhau thì anh quản lý cũng nói với Doãn Tư Thần rằng Mạc Tử Hân cũng đang nhắm tới thương hiệu Enjoy cái moment này. Đây là một thương hiệu giá trị của Alex mà Doãn Tư Thần rất muốn thương hiệu giá trị này thuộc về công ty anh. Suy nghĩ sâu sắc thì Doãn Tư Thần nghĩ ra cách, đó là rủ Hề Hề giả làm vợ chưa cưới của mình rồi sẽ đưa tiền đặt mua váy cưới cho cô. Hề Hề thật ra đang rất cần tiền để đóng tiền nhà cho mẹ nên cô cũng ngậm ngùi đồng ý. Để nhanh chóng lấy được giấy ủy quyền của thương hiệu Enjoy, Doãn Tư Thần bảo Hề Hề chụp ảnh cho thương hiệu váy cưới, rồi tuyên truyền ảnh quảng cáo để lấy lòng Alex. Mặc váy cưới khiến Hề Hề xinh đẹp tuyệt trần. Tư Thần nhìn hình bóng anh mà có lẽ tim anh cũng vội đập một nhịp. Alex xuất hiện thì anh mới tìm lại 7 hồn 9 vía của mình. Hai người đứng bên cạnh xem quá trình chụp ảnh. Alex dường như rất tán thưởng Hề Hề. Anh tuyên bố ngay tại chỗ sẽ đưa Enjoy cho Doãn Tư Thần quản lý. Không cần đợi tới Alex rời đi, Hề Hề liền bảo buông đôi tay nhau ra. Thành công lấy được đại lý, anh cũng không muốn toan tính mà đề nghị cùng đi ăn cơm để chúc mừng. Không ngờ Hề Hề lại bảo Sờ Tốt muốn tự mình đi bộ xuống núi không cần sự giúp đỡ từ anh. Đường dài không ngại bước chân, với đôi giày cao gót cô đi rất vất vả. Đúng lúc này Doãn Tư Thần cưỡi con G63 ngạo nghễ đi tới mở cửa mời cô lên xe, khuyên cô đừng cố ra rẻ. Trên xe anh còn tinh tế đặt một chiếc giày trắng. Nhưng chưa được bao lâu đến chỗ ăn cơm thì anh ta liền đưa tờ ngân phiếu trị giá 1 rắc nói là phí dịch vụ của hôm nay. Cô Hề Hề liền từ chối, khiến anh ta nghĩ cô là người có tham vọng lớn, vì tiền có thể làm tất cả mà không từ thủ đoạn. Hề Hề tức giận quát mắng, sau đó cầm cốc nước tạt thẳng vào mặt anh rồi rời đi. Nhưng điều này đều trong sự tính toán của Tư Thần, vì anh sợ Hề Hề sẽ yêu mình nên mới nói ra những lời cay nghiệt như thế. Nhưng cuộc sống luôn không bao giờ ổn khi mà Alex kèm điều khoản hai người phải kết hôn đầy 3 tháng thì hợp đồng mới có hiệu quả. Không còn cách nào khác, Tư Thần liền đi tìm Hề Hề bảo cô kết hôn với mình, đến lúc đó thì cô sẽ nhận được thêm 60 tỷ để flex cái ôm cùng Messi. Hề Hề nghe mà nghĩ anh bị điên, không thèm quay đầu lập tức rời đi. Tư Thần liền một chút mưu hành kế bẩn, đó là nhờ người đóng giả trợ lý Alex gọi cho Hề Hề nói rằng chiếc váy một khi gửi đi thì không thể hoàn hàng, bảo cô trong vòng 3 ngày thanh toán nốt số tiền. Trong lúc dầu sôi lửa bỏng thì mới biết ai là bạn ai là thù. Hề Hề gọi hết list friend nhưng không ai cho cô mượn đồng nào, đành tìm Mạc Tử Hân ứng cứu. Kết quả trời lại phụ lòng người vì Tử Hân đang ở trên núi tầm sư học đạo. Thế là Hề Hề chỉ còn tìm cách đi tới gặp Tư Thần để ký hợp đồng, còn chuyện váy cưới anh sẽ tự giải quyết. 3 tháng sau cuộc hôn nhân này tự động mất hiệu lực, dĩ nhiên anh sẽ trả đủ thù lao. Về đến nhà biết cháu gái đi lấy chồng thì bên nhà nội lại luyên thuyên cháu, đám cưới mà lại không có sính lễ thật hoang đường, ít hơn 5 rắc thì đừng hòng được gã đi. Vừa mắng mỉa xong thì trợ lý Tự Thần mang sính lễ đến, vô số quả cáp đắt đỏ khiến sắc mặt của bố và bà nội thay đổi 180 độ, tươi cười rạng rỡ. Chỉ có người mẹ là thật tâm lo lắng cho con gái gả cho người ta không được hạnh phúc. Bên này người con gái thanh mai trúc mã với Doãn Tư Thần là Nhiễm Tịch Vi, khi biết anh sắp kết hôn thì tức giận đến hỏi sao lại kiếm một cô gái có danh phận kém sang như vậy. Trong lòng Tịch Vi chỉ có cô mới xứng đáng ở bên người ưu tú như anh.
Không ngờ Tư Thần không quan tâm mà lập tức đóng cửa đuổi khách. Chớp mắt ngày kết hôn đã đến, bà nội Tư Thần đi tới tìm hỏi cháu trai có thật lòng thật dạ muốn cưới Hề Hề. Khi biết được câu chốt từ miệng Tư Thần thì bà lập tức tươi cười rạng rỡ. Cảm ơn cháu vì đã gả cho Tư Thần nhà bà, nếu nó có ăn hiếp cháu thì hãy mách bà nội nhé, bà sẽ ủng hộ cháu. Được bà nội cho những lời có cánh như vậy, trái tim hỗn loạn trong Hề Hề cũng bình tĩnh lại. Cùng đó Tịch Vi xuất hiện đi tới hiền hòa chúc phúc hai người, bắt tay thay lời chào rồi ghé sát vào tay nói rằng chị đây sẽ giành lại cuộc sống của mình. Hề Hề nghe và cảm thấy rất bất mãn vì trong hợp đồng không có giáo án phải đấu đá tranh giành anh vì tình địch. Cô yêu tôi từ khi nào vậy? Đừng ăn nói hàm hồ, nếu đã không yêu thì đừng mở miệng nói có tình địch. Hề Hề cay cú tung tăng đi tới nói chuyện với cô bạn mình. Dù chỉ là một hợp đồng hôn nhân nhưng Doãn Tư Thần không hề bỏ qua bất kỳ nghi thức nào. Hai người bằng mặt nhưng không bằng lòng trao nhân cưới cho nhau. Khách mời cũng vỗ tay chúc mừng, nhưng mẹ Hề Hề nhìn cảnh tượng này mà lo lắng cho con gái. Nhiễm Tịch Vi thì đôi mắt thất thần ghen tị vô cùng. Lúc mở tiệc tối mẹ Hề Hề nhanh tay đưa cho Tư Thần một mẩu giấy nhỏ. Bà dặn dò anh nhất định phải đối xử tốt với con gái của bà, trong đó còn kèm một thẻ ngân hàng với nội dung: vì sự yếu đuối của bà mà Hề Hề luôn phải chịu nhiều ấm ức, bây giờ có thể chạy khỏi gia đình mà mình được sinh ra rồi. Mẹ cô cảm thấy hạnh phúc thay cho cô, mong rằng cậu sẽ khiến con bé tự do và hãy kiên trì với nó. Mong rằng cuộc sống Hề Hề sẽ không giống như tôi, mong rằng con bé sẽ kiên trì với giấc mơ của mình như trước đây và được làm chuyện nó thích. Tình cảm thiêng liêng của người mẹ thầm lặng này khiến anh rất cảm động, có lẽ cuộc hôn nhân giả này không khó chịu như anh nghĩ. Tối đến Hề Hề say khướt ở phòng của Tư Thần. Đột nhiên cô ôm đầu gối khóc thảm thương. Cô trách móc lẽ ra Tư Thần không nên kết hôn với mình mới phải. Lẽ ra cô đã có thể lên thánh đường thiêng liêng ấy với người mà cô yêu chứ không phải chỉ là một khế ước hôn nhân. Nhìn cô suy sụp khiến trái tim anh cũng đau nhói, nhưng anh cảm thấy ước gì anh cũng có thể tự do khóc lóc tùy ý. Còn như anh thì lúc nào cũng phải giấu trong lòng, có lẽ anh đúng là con người không có cảm xúc. Vừa lên thuyền xong quay xuống thì Hề Hề đã ngất lịm, cô lôi anh xuống giường rồi còn xem anh là gối ôm, nhưng trái tim anh lúc này đập loạn xạ. Bình minh đến Hề Hề tỉnh lại, thứ cô kiểm tra đầu tiên chính là quần áo trên người của mình. Hành động này khiến Tư Thần bật cười, tối qua cô quấn người làm đấy, không ôm cái gì thì không ngủ được cũng chả chịu thả tôi ra, cô sợ tôi làm gì, chỉ có thể bất lực làm cái gối cho cô ôm ngủ. Ai làm vậy, anh nghĩ quá nhiều rồi đấy. Dọn dẹp, thay đồ cute rồi Tư Thần dẫn cô đi tham quan ngôi nhà mà cả hai sẽ ở cùng nhau trong 3 tháng tới, để khiến bà nội không nghi ngờ, cả hai sẽ phải ngủ chung phòng. Mặt khác, Tử Hân bên này đang khó chịu trong lòng, chỉ mới không liên lạc vài ngày mà anh đã chậm một bước. Tối đó, nhìn tấm ảnh Tư Thần tự treo trong phòng cô không khỏi bảo anh là đồ tự luyến. Tư Thần cũng quấn khăn tắm đi ra, thấy Hề Hề bịt mắt anh mới nhớ mà ngại ngùng quay vào. Tối đến ngủ chỗ lạ, Hề Hề liên tục trở mình. Nghe động tĩnh bên ngoài, cô ra ngoài mới phát hiện Tư Thần bên trong đang thể dục thể thao. Anh bị bệnh mất ngủ nặng, dù có luyện tập đến sức cạn thì cũng chỉ ngủ được 2 đến 3 tiếng, nếu không mệt thì anh sẽ thức tới sáng. Hề Hề nghe anh không ngủ được liền muốn độc chiếm chiếc giường, nhưng Tư Thần liền áp sát bảo ngủ hay không là chuyện của tôi, giường là của tôi. Sau đó anh bế cô đặt lên sofa. Tư Thần lấy sách ra đọc, Hề Hề cũng bắt chước theo lấy sách ra đọc, to được vài câu thì Tư Thần đã vào giấc. Tỉnh dậy đã là sáng hôm sau, đây là lần đầu tiên anh ngủ ngon giấc vậy. Sắp đến giờ làm anh cũng không truy cứu thêm mà lệnh cho Hề Hề tối nay tiếp tục phát huy, rồi anh vội vàng tới công ty. Bà nội thì càng lúc càng thích đứa cháu dâu này, bà tặng cả chiếc túi xách mà bà đặc biệt thiết kế cho Hề Hề. Món quà quý như vậy đương nhiên Hề Hề không dám nhận, cô chỉ có thể đi tới trả lại cho Tư Thần, nhưng anh lạnh lùng bảo bà đã tặng rồi thì cứ giữ lấy. Hôm sau, Hề Hề đến tiệm giặt ủi gặp mẹ, tình cờ gặp bà chủ nhà đến đòi tiền thuê, bà ta gia hạn nếu trong 3 ngày không tìm đủ tiền thì hãy đóng cửa cả tiệm đi. Hề Hề lúc này mới biết sính lễ của Tư Thần gửi cho đã bị bố và bà nội cuỗng hết. Cô không hỏi tức giận vì mẹ quá hiền lành và yếu đuối, nhưng cô cũng nghĩ ra được cách giải quyết việc này. Trong lúc ăn cơm cùng bà nội, và bà bảo mình có nấu canh cho Tư Thần, vì vậy Hề Hề ủy thác nhận nhiệm vụ đem món canh đó đến cho Tư Thần để tiện có thể nhờ người thân trên danh nghĩa này giúp đỡ. Kết quả vì chờ đợi Tư Thần mà cô đã ngủ thiếp đi trong văn phòng. Doãn Tư Thần không nhịn được im lặng ngắm nhìn vẻ đoan trang của cô khi ngủ. Thấy đầu cô lắc lư sắp đập xuống bàn, Tư Thần đưa tay ra giữ lại. Hề Hề tỉnh dậy trong hoang mang, để lấp liếm cho sự quan tâm của mình, Tư Thần giả vờ đi gót nước. Hề Hề bám theo vì muốn thay mẹ trả tiền nhà nên muốn thương lượng được ứng lương trước với anh. Doãn Tư Thần vừa nghe đã biết cô nàng đây đang thiếu tiền, cố ý từ chối yêu cầu của cô. Dưới tình thế cấp bách, Hề Hề lao tới siết vào lòng anh. Tôi chỉ là ứng một chút tiền thôi mà, và lại tôi đâu có đòi thêm. Anh liền vui cười bảo rất thích sự chủ động, khiến Hề Hề đỏ cả mặt. Tư Thần còn bắt bài việc cô đem canh của bà đến chỉ là cái cớ. Câu nói này khiến Hề Hề không quan tâm đến thù lao nữa mà 3 chân 4 cẳng rời đi. Con dâu nhà hào môn bạc tỷ mà giờ đây một rắc trong người cùng không có nên đành phải đem bán hết những tư trang tổng tài tặng để trả nợ cho mẹ không bị chủ nhà đuổi đi. Hề Hề đành lực bất đồng tâm bán đi hết, nhưng những mong món cô có lại không nhét nổi kẽ răng, nói chi là trả nợ. Vô tình bà chủ nhìn trúng cái túi Hề Hề, cô không chịu bán vì đây là món quà mà bà nội tặng mình. Bà chủ ra giá số tiền đủ để trả nợ cho mẹ, nên cô cũng chỉ nén đau thương cầm cố chiếc túi và mong bà chủ đừng bán nó đi. 3 tháng sau cô chịu trả gấp đôi để chuộc về. Những điều này vô tình đã bị Tịch Vi bên ngoài phát hiện. Thấp thỏm về nhà họ Doãn, bà nội vừa nhìn đã hỏi cô không thích chiếc túi bà tặng không, nếu không thì sao lại không đeo nó đi gặp bạn thân. Hề Hề chỉ biết bịp rằng cô sợ túi bị hỏng nên cất giữ trong phòng, vừa thở phào nhẹ nhõm.
bà nội đã nói tuần sau là sinh nhật bà mong Hề Hề có thể đeo chiếc túi bà tặng mà xuất hiện. Hết cứu, Hề Hề chỉ biết bằng hoa tay của mình mà thức đêm may lại cái túi mới giống hình dạng của bà một cách tỉ mỉ. Thoáng chốc, sinh nhật bà nội cũng đã đến. Tịch Vi liền muốn làm bẽ mặt Hề Hề, liền đem cô đi giới thiệu với Toàn Thiên Kim tiểu thư. Vốn dĩ cô ta muốn Hề Hề khó xử vì xuất thân thấp hèn của mình, nhưng Hề Hề lại bình tĩnh, tự tin giới thiệu thân phận của mình đến với mọi người, không hề bị tầng lớp làm cho bẽ mặt. Nhiễm Tịch Vi không can tâm bỏ qua mà kể chuyện Hề Hề bán túi cho bà nội nghe, còn nói là mình đã thấy nó ở trong trung tâm thương mại, nhưng đây là chiếc túi do chính tay bà nội thiết kế, cả thế giới chỉ có một cái. Bà nghi ngờ liền bảo Hề Hề lấy túi ra để so sánh. Tư Thần nhìn thái độ Hề Hề liền thấy có điểm nên cùng cô đi vào trong để lấy túi. Biết không thể giấu được Tư Thần, Hề Hề chỉ biết kể chuyện mình đã bán chiếc túi mà bà cho cô đi mất. Hôm đó cô hối hận muốn mua lại nhưng bà chủ đã bán nó đi mất. Cô thấy mình không nên phụ lòng tốt của bà mà muốn thành thật với bà kể mọi chuyện. Xem ra cô không những mê tiền mà còn là một người vô liêm sĩ. Hôm nay sinh nhật của bà mà cô lại định cho bà một kỷ niệm khó chịu mà không quên được sao? Sau đó anh bảo cô cứ đi theo ra ngoài và đừng nói gì cả. Doãn Tư Thần đem túi xách cầm đưa cho bà nội, chưa nói gì thì Tịch Vi muốn tìm đến nhà kiểm định để kiểm tra hàng giả. Anh nhảy số bảo cả hai đều là hàng thật. Nhà thiết kế trước khi làm ra thành phẩm phải làm ra một cái giống vậy trước. Nghe êm tay nên mọi người cũng không truy cứu thêm. Tịch Vi không can tâm và ghim rất nhiều mũi tên uất hận vào Hề Hề. Tôi đến, Hề Hề đi tới gặp Tư Thần để kể nỗi khổ mà mình phải bán chiếc túi đó cho anh nghe. Kết quả anh không thèm nghe giải thích mà cho rằng Hề Hề chỉ cường điệu mọi thứ lên vì tiền. Hề Hề mắt rưng rưng bảo Tư Thần chưa từng chịu cực vì chữ tiền thì làm sao hiểu được cảm giác của cô. Câu nói của Tư Thần khiến Hề Hề suy sụp mà núp trong phòng khóc sướt mướt. Ngoài lạnh lùng trong ấm áp, Doãn Tư Thần đã nhờ thân tín của mình điều tra sự việc thì anh mới biết tất cả sính lễ anh gửi đều bị bố và bà nội cô xâu xé. Ngay cả tiền trả tiền thuê mặt bằng tiệm giặt ủi mẹ cô cũng không còn khả năng để trả, vì vậy Hề Hề mới phải đi cầm cố chiếc túi. Để cô không làm thêm chuyện náo loạn gì nữa, Tư Thần bảo trợ lý đi xử lý chuyện nào. Hôm sau mẹ báo với Tư Thần tin vui là đã có đại gia nào đó bỏ tiền ra mua cả con đường, còn miễn tiền thuê nhà nửa năm cho bà. Hề Hề cứ nghĩ đường tôi đi có quý nhân phù trợ, việc tôi làm có quỷ giữ bảo kê. Tưởng may mắn của mình đã tới, kết quả bạn thân gọi đến là hôm nay Tử Hân hôm nay hẹn cô ấy đi ăn cơm và đã không cẩn thận kể chuyện của Hề Hề cho anh ta nghe. Hề Hề nghe liền tưởng học trưởng là người giúp mình nên đã mời anh ấy đi uống nước để trả ơn. Mạc Tử Hân vừa nghe thì sững sờ bảo không phải mình, anh đây hôm qua cũng tìm người mua hết con đường đó nhưng đã có người khác mua trước anh. Hề Hề cảm thấy có xử và nghỉ, có khi nào là Doãn Tư Thần là người đứng sau giúp đỡ. Bữa tối khi về nhà, anh nhà liền nhắc khéo bảo cô gần đây có gặp chuyện gì không. Hề Hề vừa nghe đã biết linh cảm mình đúng nên vội vàng rời đi và bị Tư Thần nắm tay kéo lại giam trước bàn. Anh đòi Hề Hề khai báo hành tung 2 ngày gần đây. Bốn mắt nhìn nhau khiến Hề Hề ngượng ngùng. Tư Thần hỏi thêm lẽ nào cô dạo gần đây không gặp chuyện gì sao, hoặc một chuyện khó giải thích. Hề Hề bảo không hề có, quay lưng đi nhìn bộ dạng tấu hề của anh thì cô liền nói cảm ơn ông chủ Doãn. Nghe câu mình đã đợi anh liền muốn Hề Hề bón canh cho mình ăn để trả công. Khoảng cách quá gần cả hai ngượng ngùng, tôi cũng vậy. Sau đó anh tự cầm lấy húp, rồi anh bảo mình còn việc bận mượn cớ để Hề Hề đi ngủ trước. Sau khi anh tắm xong ra ngoài thì Hề Hề đã đầu dựa vào sofa với quyển sách mở mà ngủ gà ngủ gật. Nhìn khuôn mặt đáng yêu của Hề Hề, anh cúi đầu nhìn đăm chiêu suy nghĩ không biết ham tiền, lương thiện, ngây thơ rốt cuộc không biết đâu mới là cô. Xong là bị quyển sách bay thẳng vào mặt đập tan cái suy nghĩ đó. Thấy chán anh đã sưng, cô vô cùng áy náy nên cô nguyện đọc sách cho anh nghe 2 tháng để bồi thường. Trong lúc hai người càng gần gũi thì ngày hôm sau bạn trai cũ của cô gọi điện đến mời gặp mặt vì có chuyện quan trọng, chưa kịp từ chối mà anh ta đã đành ngắt máy. Hề Hề chỉ biết bất bình đi tới nhà hàng, cô không biết rằng Tư Thần cũng đang ngồi cách đó không xa. Doãn Tư Thân mặt đăm chiêu nhếch nhếch cái đầu, họ không biết rằng tất cả những việc này đều do Tịch Vi gây ra. Cô ta muốn Tư Thần vì việc này mà sẽ ghét Hề Hề, còn cô ta sẽ nhân cơ hội này trở thành bà Doãn. Ngay lúc Doãn Tư Thần định ra mặt thì bên đây Hề Hề đã làm dùng beng lên chửi bạn trai cũ là đồ không biết xấu hổ. Anh ta bảo nhìn dạo gần đây em gầy quá, đúng tôi gầy là vì Doãn Tư Thần vì kề bên một người quá ưu tú. Người như vậy đứng cạnh khiến cô rất áp lực, ngũ quan tương cạnh sắc sảo như lưỡi dao, anh ấy đúng thật là chẳng khác gì được tạc ra hệt bức tượng điêu khắc. Anh chàng bên đây nghe mà cười như được mùa, hành động đột ngột này thật sự nằm ngoài dự tính của Tịch Vi. Nhìn khuôn mặt vui vẻ của Tư Thần cô cũng cam chịu mà tìm cớ rời đi. Doãn Tư Thần vui vui lấy điện thoại ra selfie khoảnh khắc này. Hề Hề về kể với bạn thân về tên cha nam thối tha đó, nhưng cô đây đã có toan tính của riêng mình mà đem theo cả máy ghi âm lại, chịu đẹp chứ chị đâu dễ ăn. Đúng như dự tính, tên cha nam liền nhắn tin đe dọa và hẹn gặp lần nữa. Để tránh thêm phiền phức cho Tư Thần, cô dặn dò bạn thân cách đó 1 mét đợi mình ngộ nhỡ xảy ra chuyện gì hãy đến đón cô ngay. Vừa mới gặp mặt, cha nam đã đòi 5 rắc để bịt miệng, rồi hắn sẽ xé hết hình ảnh hắn chụp được ngày hôm đó. Lúc này Tiểu Nhã bên ngoài gọi điện đến cho Doãn Tư Thần, bảo anh mau đi cứu Hề Hề, có lẽ cô ấy đã xảy ra chuyện và xe của tôi đã hỏng rồi. Tên cha nam bên này nhận thức được sự thờ ơ của Hề Hề nên liền biết cô đem máy ghi âm trong người. Trong cơn mưa ngâu, Hề Hề hoảng loạn chạy đi thì vô tình vấp ngã. Tên cha nam cầm trên tay cục đá to định đánh vào Hề Hề thì Tự Thần chụp tay lại đánh hắn, ôm Hề Hề vào lòng rồi xoa đầu. Trong tay hơn 1000 tỷ trong người giờ phải hạ mình vì Hề Hề mà ăn đồ nướng lề đường. Hề Hề uống nhiều mà ngà ngà trong đầu những cảnh tượng hôn nhau với ác quỷ trước mặt. Cô thăm dò hỏi anh là thật không thì anh xác nhận ra xua chắc chắn là như vậy rồi.
Sáng hôm sau, Tư Thần ngắm nhìn Hề Hề đang ngủ say nhớ lại việc cô uống say hôm qua đã miêu tả lại hôn nhân trong mơ của mình. Sáng sớm anh ấy sẽ dùng một nụ hôn sâu sắc để gọi tôi dậy. Định biến ước mơ của cô thành hiện thật thì cô tỉnh lại lấy tay bịt miệng lại vì chưa đánh răng mà hôi quá. Sau đó anh ẵm cô lên đưa tới bàn ăn, rồi muốn đút ăn bánh ngọt như lúc cô say nói. Thấy tình hình là bất thình lình liền nhận thấy bản thân mình lúc say đã gây họa, cảm thấy hết sức mất mặt rồi bỏ đi. Vừa thả hồn thì bạn thân gọi báo cho hung tin là hình ảnh cô và bạn trai cũ gặp nhau đã bị chụp lại tung lên mạng. Cô lo lắng nó sẽ ảnh hưởng đến tập đoàn Doãn Thị nên liền gọi nhờ bạn thân tìm phóng viên cho cô tự đi họp báo. Cô cầm bút ghi âm bảo rằng đây toàn bộ là âm mưu của bạn trai cũ. Phóng viên vẫn không buông tha cô, liên tục tra hỏi những câu hỏi gay gắt. Mới chia tay 1 tháng mà đã cưới được tổng tài bá đạo, cần cô giải thích. Đúng lúc này tổng tài liền xuất hiện, ngạo nghễ bước về hùng hồn nói vừa gặp Hề Hề đã yêu anh đã phải theo đuổi lắm thì mới cưới được cô về. Trong lúc về anh lại mở bút ghi âm lên cho cô nghe về những lời đường mật khi say xỉn cô nói hôm qua. Cô ngượng ngùng giành lại thì cả hai vô tình môi chạm môi, không khí liền tĩnh lặng lại. Đã nói là nguy hiểm lắm, sơ hở là cho người xem ăn cơm chóa. Về nhà, Tư Thần gửi bức ảnh selfie của anh ở nhà hàng cho trợ lý. Anh yêu cầu viết tiêu đề là vợ chồng hợp lực phá tan kế hoạch của bạn trai xấu xa, để có thể thanh minh tin đồn xấu cho Hề Hề, thuận tiện làm nổi bật hình ảnh người chồng của năm. Hôm sau Hề Hề đi tham gia buổi ký tặng của tác giả truyện tranh mà cô hâm mộ, cô còn may mắn được thần tượng ôm. Về nhà nhìn ảnh được thần tượng chụp chung mà không khỏi sung sướng. Tư Thần từ xa phát hiện, ghen tuông lấy bức ảnh đi nói về Hề Hề rằng thần tượng của cô chỉ có thể là chồng. Hề Hề không nhịn nổi tức gửi tin nhắn nói xấu với lại đàn anh. Lại không ngờ rằng thần tượng 5 tháng tuổi trẻ của mình lại chính là Mạc Tử Hân, nữ chính trong cuốn truyện tranh năm đó được anh viết chính là cô. Hề Hề giờ nhức nhứt cái đầu vì kế hoạch phát triển thương hiệu riêng của mình. Tiểu Nhã đề nghị cô nhờ Doãn Tư Thần giúp đỡ. Thế là cô kéo bà nội tới công ty giả vờ đi đường mệt và ghé vào chơi. Tư Thần vừa nhìn đã biết cô đây lắm trò, thế là quyết định kéo cô đi tình tứ khắp công ty. Lúc đi ngang bộ phận nghiên cứu, Hề Hề đã nhìn nhận ra ngay xu thế sai lầm của việc phân tích quý tới. Cô chậm rãi nói ra những quan điểm khác nhau của mình. Nhìn thấy dáng vẻ vừa tự tin vừa chuyên nghiệp của cô, Tư Thần phát hiện ra Tư Thần không thể nhìn thấu người có gái trước mắt này. Cô như một dương kho báu mà nếu làm hải tặc thì ai cũng muốn đi tìm kiếm. Về nhà đi tắm xong thì khăn tắm vướng vào túi của Hề Hề. Hai anh chị cứ thế tấu hề cho khán giả mà lôi nhau vào phòng thay đồ. Hôm qua Hề Hề đã cải trang nhờ đàn anh là Tử Hân đi viết dùng bản thiết kế kế hoạch. Trùng hợp Doãn Tư Thần nghe được từ bảo vệ nhà mình là hàng xóm kế bên là một người mang họ Mạc. Anh lập tức nhớ đến Mạc Tử Hân vẫn luôn tỏ ý thích Hề Hề. Ra đầu cổng thì đã gặp Hề Hề lén la lén lút nhìn kín mít, nhưng Tư Thần vẫn dễ dàng nhận ra. Về nhà anh còn cố tình nói với bà nội rằng trong sân nhà mình dạo này có một bà điên, làm Hề Hề thấy có lẽ anh ta đã nhận ra mình. Đi kể chuyện với bạn mình sợ Tự Thần tức giận rồi hủy hợp đồng thì cô đi làm cả đời này cũng không đền nổi tiền. Thế là Tiểu Nhã đề cử cô, trong thiên hạ này ít đàn ông nào thoát khỏi ải mỹ nhân nên liền kêu cô về nhà làm nũng thì có lẽ sẽ khiến anh ta siêu lòng. Tư Thần bên này thì nghĩ tìm Mạc Tử Hân trong lòng ghen tuông, anh phân phó trợ lý tìm cách cướp những khách hàng đang hợp tác với Tử Hân. Việc này khiến trợ lý hơi kinh ngạc vì người luôn sống vì kinh tế như anh giờ đây lại không màn thua lỗ mà nhằm vào Mạc Tử Hân. Sau đó anh cũng liền bình tĩnh lại, bản thân không nên vì chuyện tình cảm của cá nhân mà quyết định sai lầm. Không hy vọng không thất vọng, không thích sẽ không phải trải nghiệm cảm giác thất tình. Tự thấy cố Hề Hề chỉ là vị khách đi ngang qua đời mình 3 tháng mà thôi. Để gánh trên lưng trách nhiệm thừa kế tập đoàn, từ nhỏ mẹ anh đã không để Doãn Tư Thần tình cảm với bất kỳ thứ gì. Bà cho rằng yêu thích sẽ khiến con người đánh mất bản thân, mà bản thân là người đứng đầu thì cần phải giữ được cái đầu lạnh. Nhưng cứ sống theo cách như thế thì đời người đáng giá bao nhiêu cơ chứ. Sự xuất hiện của Hề Hề khiến anh không thể khống chế lòng mình, anh chỉ biết khóa trái tim mình lại. Tới đến Hề Hề ăn mặc sexy lady, không chỉ nháy mắt đưa tình mà còn ân cần xoa bóp vai cho anh. Hành động bất thường này khiến anh rất bối rối. Sau đó anh tuyệt tình, nói làm phiền cô nhận thức rõ bản thân mình, đừng nên suy nghĩ hão huyền, nếu như có suy nghĩ gì khác hãy lập tức dừng lại. Hề Hề cảm thấy mình đã làm một chuyện thật ngu ngốc, cô không nhịn nổi mắng bạn thân đề xuất quá tồi tệ. Vì để cắt đứt mơ tưởng của cô, Tư Thần đã mời Tịch Vi về nhà ăn cơm. Tịch Vi đắc ý khoe khoang mình đã tỏ tình với Tư Thần, kết quả Hề Hề chỉ ồ một tiếng, khiến hai người họ rất bất ngờ. Tịch Vi thấy cảm thấy nhục nhã liền rời đi. Tư Thần thì tỏ vẻ tức giận khi Hề Hề không ghen, hoàn toàn quên đi ý định ban đầu khi tìm Tịch Vi. Tôi đến thấy Hề Hề mệt mỏi ngủ quên trên bàn thì anh cũng ân cần đến đem áo khoác lên cho cô. Vô tình nhìn thấy bản kế hoạch là của Mạc Tử Hân thì có lẽ Florentino phải xuất hiện rồi. Hôm sau khi tắm anh liền cố tình ném máy tính bảng của Hề Hề vào bồn tắm, sau đó lấy ra bản kế hoạch mà mình thức cả đêm chuẩn bị. Không ngờ rằng liền bị Hề Hề từ chối vì nghĩ bản kế hoạch của cô vẫn tốt hơn. Tư Thần muốn cãi lý thì liền bị điện thoại của Hề Hề cắt ngang. Alo mi friend, không hay rồi, Mạc Tử Hân đã biết chuyện cậu kết hôn giả. Thì ra tối qua Tử Hân đã mời Tiểu Nhã đi uống rượu, trong lúc say xỉn cô ấy đã vô tình lỡ lời nói chuyện hai người kết hôn giả. Hề Hề liền gấp gáp tìm xem liệu anh có biết chuyện mình kết hôn giả là thật không. Hỏi về thỏa thuận giữa cô ấy và Tư Thần thì Tử Hân liền giả vờ hỏng biết nữa, hỏng có nhớ. Lúc này Doãn Tư Thần xuất hiện, Hề Hề giải thích rằng mình và Mạc Tử Hân có chung sở thích cho nên mới hẹn anh ấy đi làm triển lãm truyện tranh. Lý do khập khiễng này Tư Thần vừa nghe thì đã biết rằng cô đang nói dối. Anh thẳng thừng tuyên bố Hề Hề là vợ mình, khí thế mạnh mẽ này khiến Tử Hân khó chịu trong lòng, ní có 1000 tỷ thì anh đây cũng có mà. Cảm thấy mùi thuốc súng nồng nặc nên Hề Hề can ngăn và ngoan ngoãn cùng Tư Thần quay về.
Về nhà Tử Hân nhớ lại những lời của Tiểu Nhã thì vẫn nhen nhói hy vọng, nếu là hợp đồng thì cũng sẽ có ngày kết thúc và anh ấy sẽ chờ tới ngày đó. Doãn Tư Thần càng tiếp xúc gần Hề Hề ngày nào thì càng không thể kiểm soát con tim mình thêm lần nào được nữa. Lúc đang bàn chuyện công việc với Nhiễm Tịch Vi thì vô tình bàn ngang đó là Hề Hề và Tử Hân. Anh liền ghen tuông đi tới cắt ngang cuộc trò chuyện của họ. Hề Hề chột dạ muốn giải thích, không ngờ rằng Mạc Tử Hân lại nói toẹt ra là anh đã biết hợp đồng kết hôn của hai người họ. Là bạn của Hề Hề anh sẽ cố hết sức để giúp đỡ cô. Tư Thần tức giận kéo Hề Hề đi. Về công ty anh liền nghĩ cách thiên thời địa lợi nhân hòa khi Alex gửi thiệp mời muốn hai vợ chồng họ cùng nhau đến trang viên ở Milan chơi vài ngày. Vừa hay nhân cơ hội này có thể khiến Hề Hề cách xa Mạc Tử Hân một chút. Anh dự định nhân dịp này thuận tiện bàn chuyện mua lại thương hiệu. Thế là tối đến trước khi đi Milan cô phải học được tiếng Ý và cả những lễ nghi xã giao cơ bản. Nhìn thấy thời khóa biểu chằng chịt, Hề Hề không nhịn được mà bảo anh bóc lột sức lao động. Trong hợp đồng quy định ngày làm 8 tiếng mà giờ còn phải tăng ca, nhưng mà chưa xin phép mà đã đi gặp Tử Hân thì đã vi phạm hợp đồng. Anh đanh đá nói điều khoản 8 tiếng hết hiệu lực, nếu giờ không làm theo anh thì cứ đi kiếm tiền mà bù hợp đồng. Hề Hề cảm thấy anh công báo tư thù nhưng bản thân con đỗ nghèo khỉ thì phải nghe lời thôi. Cuộc sống là vậy, người có quyền là người đứng trên đống tiền. Hề Hề mỗi ngày học hành những câu thông dụng trong tiếng Ý, cứ phát âm sai khiến Tư Thần phải dùng cách thương cho roi cho vọt. Bà nội liền đi tới bảo vệ cô cháu dâu. Tư Thần bất lực bảo Tư Thần dùng tiếng Ý hỏi bà nội đã ăn chưa. Không ngờ Hề Hề nói cả buổi mà chẳng đúng câu nào. Hiểu lý do cháu mình bất lực nên cũng lom lom bước đi để cháu trai mình xử ca khó này. Để không lộ ra sơ hở trước mặt Alex, Doãn Tư Thần dẫn Hề Hề đến công tư để học lễ nghi xã giao và giáo viên dạy lễ nghi cho mình lại là Nhiễm Tịch Vi. Cô ta cố tình kéo Tư Thần vào làm mẫu, muốn cho Hề Hề thấy cô ta mới là người xứng với anh ấy. Sau đó bảo trợ lý luyện tập trung với Hề Hề. Do tâm hồn trên mây mà Hề Hề đã bị chật chân, vừa thấy ngã thì Tư Thần liền lao tới lo lắng kiểm tra. Tịch Vi thấy tình huống này cảm thấy rất uất hận, lần đầu tiên cô thấy thanh mai trúc mã của mình quan tâm một người đến thế. Sau đó cô ta liền bảo có chút chuyện muốn bàn riêng với Tư Thần. Hề Hề thấy cơ hội tốt liền muốn chuồn về, bảo rằng mình có thể tự về trước, sau đó cầm giày cao gót rồi cả nhắc về. Tịch Vi thấy rằng anh đã thay đổi rất nhiều, dường như đã dần có tình người. Cô muốn thử thăm dò hỏi liệu người đó có phải là Hề Hề hay không. Tư Thần rất sảng khoái thừa nhận, còn cảm thấy mình rất may mắn khi biết được cô, rồi gửi tin nhắn quan tâm đến cái chân đau của Hề Hề. Nhìn dáng vẻ dịu dàng của anh mà lại không dành cho mình, Tịch Vi hết sức ghen tị. Hề Hề thì lại không chịu nổi sự bóc lột của Doãn Tư Thần nữa. Cô vẽ một con heo rồi bảo bà nội đọc thế nào, không ngờ bà nội liền đoán được ý của cô nên dạy tiếng Ý từ con heo thành em yêu anh. Tối đến Tư Thần về kiểm tra bài tập, Hề Hề vội vàng nói ra từ bà nội đã dạy mình. Cô nói gì? Em yêu anh, em rất yêu anh. Anh vui vẻ mỉm cười nói rằng dáng vẻ tỏ tình cô rất đáng yêu. Cô thì ngẩn ngơ thất thần, sau đó check trên mạng thì mới biết bà nội chơi xỏ. Nhắn nói với bà nội thì bà lại bảo lớn tuổi rồi trí nhớ không tốt, tha thứ cho nội đi, ngủ ngon nhé cháu dâu. Tư Thần dẫn Hề Hề đi học khiêu vũ, cô lần đầu học nên cứ vụng về mém tí nữa là té sấp mặt. Cũng may, Tư Thần lại đỡ được cô dưới ánh hào quang rực rỡ. Hề Hề cảm thấy có chút cảm động nhưng liền chấn tỉnh lại đây chỉ là hợp đồng yêu. Sau đó Tử Hân cũng nhắn rủ cô cùng nhau ra ngắm hoàng hôn. Ra đó nhìn mặt Tử Hân lúc nào cũng tươi cười khiến cô cảm thấy anh ấy cứ như là một mặt trời nhỏ, lúc nào cũng có cảm giác ấm áp. Lúc này anh mới nhắc lại câu nói cô cà khịa anh hồi cấp 2 là anh luôn không bao giờ cười. Cũng vì câu nói đó của Hề Hề mà anh ấy luôn nở nụ cười. Nhìn người con gái mình đã thích suốt 10 năm, Mạc Tử Hân hy vọng mình sẽ là một tia sáng soi sáng cô thành một hoàng hôn rực rỡ. Tối đến về nhà, Hề Hề được anh nhà thông báo Tịch Vi mời mình đến tham gia buổi khai trương phòng làm việc của cô ta. Phản ứng đầu tiên của cô làm Tư Thần muốn gõ vào cái đầu gỗ của cô. Tôi biết rồi, cô ấy mở văn phòng về mảng thời trang cho nên người được mời toàn là giới truyền thông và các nhà thiết kế đều về mảng này và rất nổi tiếng. Nếu lần này đi không chỉ có thể mở rộng mối quan hệ mà còn một mũi tên trúng hai đích, não heo cuối cùng cũng hoạt động rồi. Hề Hề đến ôm lấy Doãn Tư Thần để chuẩn bị may cho anh một bộ vest lịch lãm. Ngày buổi tiệc diễn ra đã đến, lời mở đầu của Tịch Vi cảm ơn sự giúp đỡ của Tư Thần vì đã giúp cô ấy rất nhiều, vốn định nhấn mạnh tình cảm của hai người. Không ngờ anh nhà lên thì nói bộ vest trên người mình là được vợ tự tay may cho. Nhân cơ hội này anh tuyên truyền thương hiệu quần áo cá nhân của Hề Hề. Trong lòng Tịch Vi hết sức ganh ghét, ngụ ý rằng Hề Hề là một nhà thiết kế nhỏ không có danh tiếng mời cô lên phát biểu. Cố ý làm bẽ mặt cô gọi Hề Hề lên phát biểu, nhưng Hề Hề không ngại ngần mà sảng khoái kể về nguyên nhân mình đến với thời trang. Tịch Vi càng ghim vào trong người rất nhiều mũi tên uất hận. Hôm sau, Tư Thần đưa Hề Hề bay đến Milan để Alex không nghi ngờ nên đã sắp xếp một phòng cho hai người cùng ngủ chung. Vừa hay buổi chiều có show thời trang, Hề Hề rất hứng thú rồi ghi một tờ giấy ghi chú để lại cho Tư Thần ở trong tắm rồi vui vẻ đi tới chỗ tổ chức show. Đến khi Tư Thần tắm xong thì lại nhận điện thoại của trợ lý, anh ta bảo Alex hẹn hai người đến ăn vào buổi chiều. Anh gọi điện liên tục cho Hề Hề nhưng không hề được phản hồi, sau đó anh mới nhìn thấy tờ giấy cô để lại trên đất. Còn Hề Hề thì đã cosplay Zoro khi xem show mà vào tận rừng xanh, lom rom tìm đường thoát vì nghe tiếng động vật dữ khiến cô chạy trong vô định. Cũng may trong lúc hoảng sợ nhất thì Doãn Tư Thần xuất hiện, anh thể hiện tâm trạng lo lắng và bảo về sẽ tính sổ với cố Hề Hề. Trên đường về, Tư Thần vẫn mặt lạnh như băng mà không cần cố. Hề Hề liên tục xin lỗi, rồi để ý thấy tay Tư Thần đã bị mất một miếng da. Cô vội vàng lấy băng cá nhân cute dán lên cho anh, hành động nhỏ dịu dàng này khiến Tư Thần thấy cô cũng đáng yêu. Hai người ngay sau đó đến gặp Alex, khi vô tình nhìn thấy bảng thiết kế của trợ lý anh ấy đưa đến, anh ấy nhiệt tình đưa cả hai đi tham quan phòng làm việc của mình.
Tôi đến trợ lý giúp Tư Thần xử lý vết thương. Mồm anh cứ liên tục chê hề hề, nhưng anh trợ lý nhìn là biết miệng thì ra oai nhưng bụng dạ thì ngược lại hoàn toàn. Tối ngủ, Tư Thần cứ thế spam tin nhắn cho hề hề, cô tính lơ đi nhưng anh rất nhây khiến cô cũng phải qua xem chuyện gì. Nghe tiếng gõ cửa, Tư Thần liền bật dậy nhanh cái tay gỡ miếng gạc băng ra, rồi bảo hề hề băng bó cho mình, rồi ra rẻ ngày mai có thể dành chút thời gian đi xem show trình diễn cùng cô. Hề hề lại thẳng thừng từ chối, mong anh đừng gây chuyện với mình là tốt lắm rồi. Tư Thần đang muốn phản kháng thì hề hề kế bên đã ngất lịm đi. Nhìn hề hề ngủ mà miệng cứ luyên thuyên làm anh một chút tương tư ha. Anh nắm tay và không giấu nổi tình cảm của mình, anh thích em. Sáng tinh mơ vừa dậy thì thấy người chồng hợp đồng đang nằm cạnh mình, cô tỉnh liền quý dị. Hề hề làm mình làm mẫy trách Tư Thần, nhưng đây là phòng tôi mà. Tư Thần giơ tay cố ý dọa, nhìn dáng vẻ khúm núm của cô anh lại càng muốn chọc ghẹo cô. Anh áp sát mặt lại, vờn hề hề như mèo vờn chuột, nhìn hề hề căng thẳng thì thanh niên mới chịu tha cho cô. Dưới sự tác hợp của Alex, hai người cùng nhau chụp ảnh lưu niệm ở Hồ Ước Nguyện. Hề hề lấy một đồng xu trong túi tiền thảy vào trong, sau đó mới nhận ra đó là đồng xu kỷ niệm bố tặng cho mình. Nhưng đồng xu trong nước quá nhiều, hề hề chỉ có thể quyết định từ bỏ suy nghĩ đi tìm. Lúc quay về phòng nghỉ ngơi với Alex, trợ lý căng thẳng nói một bản thảo trong bảng thiết kế đã mất. Hề hề nhớ man mán hình dạng mẫu váy đó vì mình đã vô tình nhìn qua, thế là cô đề xuất có thể vẽ thử. Chỉ với 1 phút 30 giây, hề hề đã hoàn thành thử thách, vượt lên chính mình còn tinh tế thêm vài họa tiết khiến Alex rất ưng cái bụng mà thán phục đôi vợ chồng trẻ này. Nhưng càng thân thiết thì khiến hề hề càng bất an, vì hôn nhân của họ căn bản chỉ là một quả dứa lồi. Nên cô ám thị với Alex rằng mình có chuyện giấu giếm anh ấy, nhưng không ngờ Alex lại nói đôi khi giữa người không có sự thẳng thắn tuyệt đối, có khi lời nói dối thiện ý cũng sẽ mang đến cho ta một cái kết đẹp. Nhìn hề hề bất an, Tư Thần giải thích trên thương trường anh sẽ có lúc dùng thủ đoạn tà ma ngoại đạo để đạt được mục đích, nhưng tuyệt đối sẽ không bao giờ làm ra chuyện ảnh hưởng tới lợi ích người khác. Nếu như lo lắng thì tìm một lúc thích hợp nói với Alex mọi chuyện. Anh gợi ý một cách khác nữa mà mị hơn, đó là anh sẽ hy sinh mình biến giả thành thật, mê cái cách anh này pressing time. Nhìn dáng vẻ hề hề háo hức khi gấp thú, Tư Thần cũng đi tới gấp thử. Cả hai người cổ vũ kẻ kiên trì nhưng cả buổi vẫn không thành công. Nhìn couple kế bên, cô gái chỉ cần hôn bạn trai là lập tức có thể thành công gấp thú. Doãn Tư Thần liền chóp cơ hội áp sát mặt mình vào hề hề để tìm một chút may mắn, kết quả thực sự đã được 2 con gấu nhỏ. Tư Thần cảnh cáo nếu làm mất thì trừ 1 tháng tiền lương của cô. Trước khi về nước 1 ngày, Tư Thần báo show diễn mà hề hề thích đã được rời lại. Vừa hay hôm nay có thể đi ra xem, hề hề lập tức vui ra mặt. Khi ra ngoài còn đảm bảo tuyệt đối mình sẽ không lạc đường. Cô không hề biết rằng show diễn này là Tư Thần móc tiền túi ra để bố trí cho cô. Hành động này khiến trợ lý kinh ngạc, anh không biết đây là lần thứ mấy anh làm mấy chuyện không cần báo đáp cho hề hề, có chắc thích là đây. Không phải, chỉ là tôi đã yêu cô ấy rồi. Tư Thần biết hề hề rất thích sự chân thành, anh tính khi về nước thì sẽ tìm cơ hội thanh lý hợp đồng để hề hề dùng thân phận người tự do chấp nhận tình cảm của anh. Chuyến đi Milan lần này khiến Alex ưng quá chừng, anh chấp nhận giao thương hiệu Enjoy cái moment này cho Tư Thần. Anh ấy còn đưa ra điều kiện là phải để hề hề làm người phụ trách thương hiệu. Tư Thần vui vẻ đồng ý. Tối đến sau khi đi xem show xong, hề hề lấy một chiếc bánh kem ra để chúc mừng sinh nhật. Nhìn hề hề hát mừng sinh nhật mình, Tư Thần thầm ước nguyện cầu hề hề có thể bên mình mãi mãi. Giờ cứ sơ sơ không phòng thủ là Tư Thần sẽ hôn, thích cái cách anh tổng tài chủ động rồi hỏi ngọt không. Hề hề sau đó vô tình nhìn được hợp đồng mà Alex gửi qua, yêu cầu cô trở thành người phụ trách thương hiệu. Nhưng nếu cô làm theo điều khoản Enjoy cái moment này thì sẽ không thể tiếp tục phát triển thương hiệu của riêng mình nữa. Bản thân cũng cảm thấy Tư Thần có lẽ vì lợi ích mà ép hề hề đồng ý, nhưng anh tổng tài bên này đã tìm cách xử lý cho người anh yêu. Thay đổi điều kiện hợp tác với Alex, nếu anh ấy không đồng ý thì anh sẽ từ bỏ Enjoy, vì so với tiền tài, danh vọng thì anh đã có thứ mình mong muốn, đó là tình yêu. Tư Thần chuẩn bị một buổi tối lãng mạn dưới ánh nến, khuyên hề hề có thể từ từ mới mở cửa hàng vì vị trí cửa hàng của cô và xưởng có rất nhiều vấn đề. Hề hề vừa nghe liền suy nghĩ rằng anh quyết định hy sinh giấc mơ của cô để có thể thuận lợi hợp tác với Alex. Vì giấu cô việc này nên cô rất buồn, còn Tư Thần thì cảm thấy bản thân có thể tự lo liệu việc này cho hề hề và cần cô cho anh tí thời gian. Câu trả lời mông lung như một trò đùa của Tư Thần khiến hề hề càng thêm hiểu lầm. Hôm sau, đến cửa hàng kiểm tra thì được bên trung gian báo công ty đã được bên Doãn Tư Thần thu mua. Ngày khai trương sắp đến, hề hề vừa hoảng loạn vừa cay cú. Mạc Tử Hân biết tin liền rót rèn đi tìm cửa hàng thích hợp. Chạy cả buổi trưa cuối cùng cũng tìm được một vị trí tốt nhất. Sợ trong lòng hề hề có gánh nặng, anh điện báo bạn anh có mặt bằng cho thuê. Mấy cái anh tổng tài sơ hở xài tiền mà không muốn cho ai biết nghe mà mê. Trong cái rủi có cái xui khi bên này Nhiễm Tịch Vi cũng đã hay tin Alex chọn hề hề là người phụ trách của Enjoy mà lại sắp đến ngày khai trương của cô ấy. Cô ta liền cố tình để lộ thông tin này ra, với nội dung giật tít một nhà thiết kế vô danh từ chối Alex. Vừa tung ra đã leo top 1 thịnh hành. Tư Thần cho rằng muốn bảo vệ thương hiệu của mình nên đã tuồn tin tức ra với phóng viên. Hai người cứ thế mà cãi nhau, Tư Thần cứ được nước làm tới trách cứ hề hề vì lợi ích của mình mà đi gièm pha một thương hiệu lớn. Hề hề tuy muốn bảo vệ ước mơ của mình nhưng cô khẳng định mình không hề làm, nhưng Tư Thần rất hơn thua và bảo giờ cô tự do rồi. Alex biết được thông tin thì rất tức giận hủy bỏ kế hoạch gặp mặt. Vì để có được sự tín nhiệm của anh ấy, Tư Thần tính cùng hề hề sẽ cùng nhau đi giải quyết hiểu lầm. Mà hề hề bên này cũng đang hỏi bạn thân vì cô ấy cũng là người biết chuyện này. Tiểu Nhã nhớ lúc nói chuyện với hề hề thì đang ăn cơm ở đại lộ Đông Tây, có khi lúc đó đã nói lớn quá và bị người khác nghe thấy. Hề hề nghe mà áy náy, muốn đi xin lỗi Tư Thần.
Vô tình đi tới phòng anh ấy thì nghe những điều không hay rằng Tư Thần sẽ dùng cách sử dụng món quà lớn rồi vô tình làm rơi, sau đó anh sẽ bảo cô ấy bồi thường để cô ấy nghe lời. Cách rất hay, trước đây Tư Thần có lẽ sẽ bỉ ổi vô liêm sỉ như thế, nhưng lần này anh ấy sẽ dùng tấm lòng chân thành của mình làm rung động của cô ấy. Trợ lý thông báo người tung tin lần này rất có khả năng là Nhiễm Tịch Vi. Lúc này, anh vẫn chưa biết vô tình hề hề đã hiểu lầm mình. Ngày hôm sau, cả hai cùng đến nhà hàng. Tư Thần đem món quà quý mình đã chuẩn bị từ lâu cho cô, không ngờ hề hề chưa cần mở xem có gì bên trong thì liền chỉ trích Tư Thần là thương nhân máu lạnh vô tình. Tư Thần muốn giải thích, nhưng khi một người phụ nữ nóng giận thì cách tốt nhất tôi khuyên anh em đó là hãy nghe cô ấy nói hết. Hề hề tạm thời sẽ đóng cửa công ty, đồng ý lời đề nghị của Alex trong khoảng thời gian hợp đồng còn hiệu lực. Còn hết hợp đồng thì đường ai nấy đi, mỗi người một cuộc sống. Trợ lý Tư Thần đã tìm thấy khách sạn Alex ở, anh liền đi tới tìm Alex. Đối diện với sự cố chấp của Tư Thần, anh cũng bắt đầu chịu nói chuyện. Tư Thần đưa Alex tới trước cửa tiệm của hề hề, nói anh ta đây là mơ ước từ nhỏ của hề hề. Bản thân anh cũng kiên quyết ủng hộ quyết định của cô ấy. Lấy ra bản hợp đồng mới nhưng Alex vẫn từ chối. Về nhà thấy hộp trang sức trên bàn, không kìm được tò mò liền mở ra xem, thì phát hiện đồng xu quý mà mình làm rơi ở hồ ước nguyện. Bên cạnh Tư Thần còn mẩu giấy nhỏ, mới biết được Tư Thần dùng cả buổi tối ngày sinh nhật của mình để tìm kiếm cho cô. Đó là lý do tại sao hôm ấy anh ấy lại lạnh và hay ho. Biết bản thân đã vô tình trách nhầm Tư Thần, hề hề một mình hẹn gặp Alex thành khẩn xin lỗi tin tức trên mạng. Nói với anh ta Tư Thần vì lần hợp tác này đã bỏ ra rất nhiều công sức, nếu như vẫn muốn hợp tác cô sẽ đóng cửa hàng vì Enjoy mà ra sức làm việc. Alex vì thấy đồng vợ đồng chồng âm thầm ủng hộ nhau mà cũng cảm động, anh quyết định tôn trọng mơ ước của hề hề, cũng chấp nhận phương án mới của Doãn Tư Thần. Hôm sau, nghe trợ lý báo hề hề đã thuyết phục được Alex. Tư Thần nghe vậy liền như đứa trẻ nhảy xổm lên vui mừng, đi ra vườn hoa muốn cảm ơn cô. Hề hề đang vẽ tranh, không muốn bị anh làm phiền, bảo anh yên lặng đứng ngắm từ xa. Ở khoảng cách này, cô ấy biết cô ấy đẹp nên anh đây nhìn cũng cảm thấy mình không thiệt gì khi lấy một người đẹp như thế. Hề hề tìm người mẫu, chụp ảnh tuyên truyền thương hiệu cá nhân, không ngờ bị Tịch Vi nhìn thấy, lập tức cho người thông báo săn trộm tất cả người mẫu. Hiện trường và thợ chụp ảnh đã thuê xong rồi, nếu như không có cách nào chụp ảnh thì hề hề sẽ thiệt hại một khoản chi phí lớn. Mạc Tử Hân đến thăm nhân lúc thiếu nhân sự liền nhờ vị tổng tài này vào làm người mẫu. Ngoại hình soái ca, khí chất người người khiến hề hề và bạn thân cảm thấy anh ấy làm chủ tịch thật sự phí phạm. Cùng lúc đó, Tư Thần cùng cầm đồ ăn nhanh đến thăm, nhìn thấy Mạc Tử Hân, anh lập tức nổi cơn ghen. Tư Thần có yêu cầu ấu trĩ, muốn phân cao thấp với Mạc Tử Hân. Anh lên hình mà ánh mắt ngờ nghệch cùng nụ cười vô tri, còn hề hề thì muốn anh ấy sẽ chụp theo kiểu dễ thương, đáng yêu, cute for my quay. Cảnh tượng thật sự rất 3 chấm, hề hề liền tặng anh một lon nước để tạo dáng. Không ngờ ông thần lại cậy lon nước ra khiến khi ra lập tức văng tung tóe lên người. Hề hề liền lo lắng đi tới quan tâm chiếc áo mà cô thiết kế. Tư Thần thì nói rằng mặt, tóc mình vẫn cứ là đẹp ok la, nhưng mà ai lo lắng cho anh chứ. Hề hề mặt mày nhơ nhát đòi Tư Thần tiền bồi thường. Anh cầm sẵn trên tay một phong bì lì xì dày cộm, sau đó hỏi mình và Tử Hân ai thể hiện tốt hơn, dùng tiền để mua chuộc. Sau đó muốn hề hề nói công tâm mà thấy cả hai đều đẹp trai chân dài, nhưng Tư Thần thì trừ một điểm vì không có thần thái, bởi ta nói quan trọng vẫn là thần thái. Không ngờ cuộc thi hai người thì liền đứng hạng 2, oách xà lách không cơ chứ. Anh liền kéo hề hề lại trong vòng tay, em là vợ anh hay để anh dạy em cách làm Doãn phu nhân. Hề hề liền xô anh ra và bỏ chạy. Hôm sau hề hề cố ý nghe nóng từ bà nội để biết sở thích của Doãn Tư Thần. Tranh thủ lúc anh đang họp với nhân viên, cô đem món ăn mà anh ghét nhất tới văn phòng, cố ý bón cho anh ta ăn món mình không thích trước mặt nhân viên. Nhìn ánh mắt như thiêu đốt của các fan, Tư Thần cũng phải gắng gượng cười để ăn. Hề hề thấy trô thế đã đủ nên liền say goodbye, nháy mắt rời đi. Sau khi cô rời đi, Tư Thần mới phát hiện bên dưới còn có một món điểm tâm. Tuy vẫn rất ghét món này nhưng Tư Thần vẫn ăn thử một miếng và thấy nó cũng ra hình ra hài. Về nhà anh yêu cầu mỗi ngày hề hề phải đem cơm tới công ty cho mình. Hôm sau, hề hề kéo Tư Thần xuống nhà ăn công ty thể hiện tình cảm. Cô ý ỏng a ỏng ẹo, tay hề hề bị đau hãy bón cho vợ ăn. Thật ra em không cần công khai, chủ quyền ta đã là của nhau. Nhân viên gần đó em thì thấy chủ tịch ngoài lạnh lùng còn bên trong thì thật ấm áp. Không biết rằng đôi vợ chồng trẻ bên này thì đang đánh một trận chiến trường với nhau. Kẻ tổn thương giờ lại đi tổn thương người khác, hề hề cứ được bón liên tục không nuốt nổi liền đầu hàng. Tư Thần thấy thế, liền dùng miệng cắn nốt phần còn thừa giúp cô. Hề hề liền chạy ngay đi trước khi mọi chuyện dần tồi tệ hơn. Tư Thần bàn với trợ lý tổ chức một lễ hội che mặt, tranh thủ thổ lộ tình cảm với hề hề. Không ngờ Nhiễm Tịch Vi khi phát hiện đã nhờ anh bạn thân giúp đỡ, lừa anh ta rằng giữa cô và Tư Thần có chút hiểu lầm, nhờ anh ta đứng ra giải quyết. Thượng Kha không muốn nảy sinh rào cản cùng anh ta lớn lên nên đã nhờ trợ lý chuẩn bị cho Tịch Vi và hề hề lễ phục có màu sắc khác nhau. Đến lúc đó bảo người tạm thời điều động mọi người đi, khi đó Tịch Vi có thời gian để giảng hòa với Tư Thần. Anh tính không bằng trợ lý tính khi cô ấy đã vô tình làm lẫn lộn bức ảnh của hai người. Tịch Vi vô tình lại là người bị nhốt trong thang máy, còn bên này hề hề được đeo mặt nạ khiến cả hai người bên này hiểu lầm cô là Nhiễm Tịch Vi. Tư Thần khuyên cô từ bỏ tạp niệm trong lòng, có thể vì tất cả mọi người tán hợp họ, vì thế cô mới sinh ra ảo tưởng thích anh. Nhưng anh đây, trước giờ chưa từng nghĩ rằng chúng ta có mối quan hệ yêu đương. Vì thế xin em từ sau không vượt qua giới hạn bản thân, anh đã có người mình thích và mong em từ sau sẽ có khoảng cách thích hợp. Hề hề lặng im rồi rời đi, tháo mặt nạ ra với hai dòng lệ đang rơi. Không biết từ lúc nào đã thích anh ấy từ lâu.
Tư Thần nói xong thì đi tìm Hề Hề mãi không thấy, đột nhiên nhận được tin nhắn vũ hội tối nay thật sự rất sụp dài. Em sẽ không gây phiền phức cho anh nữa, em sẽ giữ khoảng cách với anh và nay sẽ ở nhà Tiểu Nhã. Tịch Vi bên này cũng khóc và suy sụp, thì Thượng Kha mới biết mình đã gây ra họa lớn vì sơ suất, hôm nay không ngừng xin lỗi Tịch Vi. Hề Hề nhớ lại những điều nhỏ nhặt trong thời gian ở cùng với Doãn Tư Thần, hiểu được càng rõ về tình cảm của mình đối với anh, nhưng anh ấy đã tự thừa nhận rằng bản thân đã có người mình thích. Có lẽ đến khi kết thúc hợp đồng hôn nhân này thì họ là bạn bè thì cũng no hốp. Tư Thần cũng thấy kỳ lạ, không hiểu sao Hề Hề lại lạnh nhạt với mình. Đến khi Thượng Kha hối hả gọi đến về sự nhầm lẫn tối qua, anh mới biết nguyên nhân đằng sau. Anh liên tục gọi điện cho Hề Hề muốn giải thích nhưng toàn số điện thoại quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Hóa ra, một xe Hề Hề đặt đã hỏng và mắc kẹt trên đường. Cô vội đến sức đầu mẻ chán không ngừng gọi điện giải quyết vấn đề. Lúc đề thì bất ngờ Tử Hân đã ở đó từ chiều giúp đỡ cô giải quyết vấn đề, dường như anh luôn xuất hiện lúc cô cần. Hề Hề vô cùng cảm kích vì sự giúp đỡ kịp thời của Tử Hân. Lúc đang chuẩn bị lên xe về thành phố, Doãn Tư Thần cũng bất ngờ lái xe đến đây. Anh lo lắng quan tâm nhưng Hề Hề giờ vẫn còn để bụng những lời anh nói ở bữa tiệc. Sau đó xin Tư Thần chút thời gian tự do rồi cùng Tử Hân lên xe. Lúc cùng ăn tối với Tử Hân, Hề Hề liên tục uống rượu, nhìn bộ dạng bất cần đời của cô. Tử Hân muốn quan tâm về tình hình của cô. Hề Hề như tìm được chỗ giải tỏa tâm trạng bí xỉ của mình. Cô kể về mâu thuẫn của mình, cảm thấy bản thân mình đã ảo tưởng về vị trí trong lòng Tư Thần. Cảm giác ngọn cỏ ven đường thôi mà thì làm sao với được mấy. Mặc Tử Hân cõng Hề Hề về, trong cơn say bí tỉ Hề Hề cứ luyên em thích anh Tư Thần. Cõng Crat mười mấy năm, nghe câu đó làm sao mà không đau lòng cơ chứ. Nhưng Tử Hân vẫn thổ lộ tâm tình của mình là anh cũng thích em. Nhiễm Tịch vị khẩu Phật tâm xà đi tới tìm Hề Hề, mời cô tham gia cuộc phỏng vấn trên fanpage thời thượng của bản thân. Hề Hề lúc đầu thấy có cái gì đó sai nè, nhưng sau đó cũng đồng ý. Cuộc phỏng vấn vừa được đưa lên internet thì đã khiến dư luận điên đảo. Cộng đồng mạng vào chửi bới Hề Hề vì trong cuộc phỏng vấn hầu hết các câu hỏi đều mục đích tâng bốc một nhà thiết kế trẻ như Hề Hề. Hề Hề con cừu non ngơ ngác hoàn toàn không phát hiện ra, Tư Thần vừa nhìn đã biết Tịch Vi cố tình làm vậy. Dù cô ta ra vẻ mình vô tội nhưng anh đây cũng nhắc khéo cố Hề Hề là vợ anh, ai đụng là anh trụng mà đến thì anh đón. Tư Thần sau đó đến cửa hàng để gặp Hề Hề, phát hiện cô vẫn đang mải mê rep từng bình luận toxic của cư dân mạng, anh liền gấp máy xuống khuyên cô không cần phải nhận những lời chửi rủa từ họ. Hãy đợi sự việc yên lặng xuống thì sẽ tìm cách thanh minh làm sáng tỏ. Hề Hề cho rằng chuyện này không liên quan tới anh nên mong anh đừng ke. Nhìn anh nhắc lại chuyện vũ hội hôm đó, cô tức giận bảo anh rời đi. Tư Thần sau đó cũng về và chờ cô hạ cái tôi xuống rồi giảng hòa. Về nhà thấy cư dân mạng cứ công kích vợ mình, miệng thì nói vợ làm chuyện xà lơ nhưng đọc mà anh vứt bỏ cương vị chủ tịch mà tạo nick Glon chửi đôi co với 300-400 thằng. Hôm sau, Hề Hề phát hiện có người thay mình khẩu chiến, ngữ khí nói chuyện khiến cô nhận ra ngay người này chính là Doãn Tư Thần. Không kìm được gửi tin nhắn bảo anh đừng lo chuyện của cô, sau đó thuận tay block anh. Vì thay Hề Hề cứu giản hình tượng dư luận và nhãn hiệu, Doãn Tư Thần cố ý mặc đồ của thương hiệu Hề Hề tiếp nhận phỏng vấn, tự tin giới thiệu đây là thương hiệu mà vợ mình sáng lập, còn bảo thêm có lẽ lấy được Hề Hề là may mắn của anh. Không chỉ như vậy, các tài khoản mạng xã hội đều được anh bỏ tiền ra đăng ký tích xanh cho Hề Hề. Giờ cả thế giới đều biết hung thần một mình lên mạng chống chọi cả thế giới chính là Tư Thần. Lúc này Hề Hề mới nhìn tin nhắn anh gửi cho mình, hóa ra mọi việc trong vũ hội hôm đó đều là hiểu nhầm. Nhìn thấy Tư Thần xuất hiện, Hề Hề không kìm được mà lao tới ôm chặt lấy anh. Lúc anh đang chìm đắm trong cảm giác hạnh phúc thì nhận được tin nhắn tiêu thụ tiền từ ngân hàng. Thì ra bố anh giấu mẹ đi ra ngoài cặp bồ cặp bịch, còn đưa cho cô gái đó thẻ để mua đồ rất oách. Biết được thân phận của Hề Hề, cô ta không e dè còn đanh đá tính đánh Hề Hề, liền bị Tư Thần cản lại. Sau đó anh kêu trợ lý ra thông não chi thuật cô ta bằng luật pháp, lừa tình, lừa tiền phá hoại hạnh phúc người khác đồ đó. Thấy vậy cô ta liền rén liền quý dị. Doãn Tư Thần dẫn Hề Hề và mẹ đi đến ngôi nhà dưới quê. Anh đã liên hệ 58 nhân viên quét dọn, update nơi này. Anh bảo mẹ và cô cứ yên tâm ở đây nghỉ ngơi, còn việc khác cứ để anh lo. Mẹ thấy anh vất vả như vậy liền bảo anh tối này hãy ở lại. Anh vui vẻ nhận lời bất chấp ánh mắt của Hề Hề. Vì để phục thù, Hề Hề đem tới bộ đồ ngủ màu hồng bó sát người sexy Lady F Tư Thần mặc vào. Thấy tổng tài bá đạo phải rơi vào tình cảnh này, Hề Hề liền lấy điện thoại ra chụp vài tấm ảnh kỷ niệm. Trong lúc chơi đùa nhau, hai người té nhào xuống giường. Người mình thích đang gần ngay trước mắt. Đang lên đỉnh điểm thì mẹ Hề Hề cầm chăn đi vào khiến cả hai ngại ngùng, thép nép. Thấy cả hai đều đỏ mặt nên bà cũng nhanh chóng để lại không gian riêng. Lúc này Tư Thần thấy được đống thứ tình lúc nhỏ của Hề Hề, anh muốn cô sẽ đọc nó vào đêm nay để cho anh ngủ. Đừng có mơ, vậy thì chúng ta cùng làm tiếp chuyện lúc nãy nhé. Cô gái nhà nghèo ngày nào giờ lại bất ngờ có hai tổng tài bá đạo cùng lúc theo đuổi. Một bên là người chồng hợp đồng lâu ngày đã bị suy tình, bên khác anh chàng ấm áp luôn quan tâm che chở cô những khi cả hai mới 10 tuổi đến tận bây giờ. Món ngon dọn lên bàn 2 dĩa nhưng Hề Hề chỉ được chọn một khi mà vào ngày sinh nhật của mình thì hai tổng tài đều muốn mời cô cùng đi ăn cơm. Tư Thần đã chuẩn bị một bàn tiệc đẹp để chờ Hề Hề nhưng người đi tới lại là Tịch Vi. Tịch Vi cứ thế nói về thanh mai trúc mã và bảo Hề Hề chỉ là một người lạ vô tình gặp. Tư Thần thì lại không nghĩ thế, mà nghĩ cô gái này thuận theo cách nghĩ của người khác mà áp đặt lên chính anh và cô ta. Ít nhất thì trong lòng anh cả hai có thể tiến đến mối quan hệ yêu đương. Người anh mở cửa trái tim chào đón chỉ có mỗi cố Hề Hề. Tịch Vi muốn thử níu kéo, Tư Thần nhìn là biết cô ta chỉ muốn câu giờ để Hề Hề khi đến sẽ hiểu lầm. Sau đó anh dứt khoát đuổi cô ta đi. Hề Hề bên này cũng đã đi tới địa điểm mà Mạc Tử Hân hẹn gặp. Anh ta lấy hết can đảm bày tỏ tình cảm của mình ra.
Tất cả những thứ này đều là quà anh đặc biệt chuẩn bị cho em từ lúc em 1 tuổi cho tới khi em 25 tuổi. Anh hy vọng mình có thể tham gia vào quá khứ cũng như có thể tồn tại trong tương lai. Tuy rằng Hề Hề rất tôn trọng sự ấm áp và kề cận mà anh dành cho mình. Cô rất cảm kích tình yêu của anh dành cho mình, nhưng có lẽ trong thâm tâm cô trái tim đã dành cho một người khác. Cô vội vã bắt xe và gặp kẹt xe, trời đổ cơn mưa ngâu còn điện thoại thì hết pin, thế là cô đành đội mưa chạy đến điểm hẹn. Đến nơi nhân viên phục vụ thông báo nhà hàng đã đóng cửa rồi, khiến Hề Hề vô cùng thất vọng thì bất ngờ ánh đèn đột nhiên sáng lên. Doãn Tư Thần siêu cấp đẹp trai trong ánh hào quang rực rỡ. Hề Hề không khống chế được trái tim mình, liền chạy tới ôm anh. Tuy không còn một buổi tối lãng mạn dưới ánh nến cùng sơn hào hải vị, nhưng Tư Thần vẫn chuẩn bị cho Hề Hề một chiếc bánh sinh nhật. Cả hai cùng nhau ước, dưới sự chứng kiến của bầu trời và những vì sao thì họ đã xác định tình cảm của nhau. Nhiệm Tịch Vi thì vẫn không bỏ cuộc, hôm sau liền tìm đến Doãn Tư Thần để xin lỗi, nhưng anh bơ cô ta hoàn toàn chỉ chú ý và nắm tay Hề Hề. Hề Hề không muốn dây dưa với hạng người này nên lựa chọn tha thứ cho cô ta. Tịch Vi nhìn ánh mắt đưa tình của họ, tim có lẽ cũng đã đau và rời đi. Tư Thần lần đầu nếm trải tình yêu nên giờ trong mắt anh toàn hình bóng của Hề Hề. Vì để cho tình yêu bền vững, Tư Thần liền đi gặp người bạn tình trường thì nhiều nhưng toàn bị đá của mình. Một người dám học, một người dám dạy, sau đó anh bạn lấy quyển sách quý ghi chép những kinh nghiệm sau khi tan vỡ tình yêu tặng cho Tư Thần. Theo lời sách, anh liền đem hoa tặng Hề Hề rồi nói thêm những câu xến xúa tại sao em lại xinh đẹp thế. Vừa nghe Hề Hề liền biết anh nhà học từ MCK Thượng Kha, sau này không cho nói những câu xến xúa nữa, anh liền ngoan mà chấp tay tuân lệnh. Nhìn thấy dáng vẻ ân ái của cặp đôi bàn bên, Tư Thần liên suy diễn mộng mơ, sau đó cố ý hỏi Hề Hề bít tết có ngon không. Ngặt nỗi cô lại chẳng thể hiểu ý của anh, không ngừng ăn hết miếng này tới miếng khác, mãi cho đến khi nhìn theo ánh mắt ai oán của couple bên cạnh, Hề Hề liền hiểu ý, muốn hôn chị ư? Không có dễ đâu bé ơi. Để hâm nóng tình cảm, buổi tối Tư Thần còn rủ Hề Hề cùng nhau coi phim kinh dị để hâm nóng tình cảm, nhưng người sợ không phải là chị mà là anh nhà. Sợ tè ra cả quần mà còn da rẻ mình không hề sợ, còn nói bộ phim này không đủ đáng sợ. Nói thì vậy, nhưng khi đi đánh răng thì anh lại sợ bị bỏ rơi mà cùng đi với Hề Hề. Lạnh lùng boy, khó yêu khó chiều, giờ đây tổng tài bá đạo ấy đã phải khuất phục dưới người lạ thoáng qua là cố Hề Hề. Cả hai hâm nóng tình cảm mặn nồng, đánh đấu chủ quyền, hợp đồng kết hôn giả, giờ đây đã có tình cảm thật. Tỉnh dậy, Hề Hề thấy những chuyện hôn cứ như là một giấc mơ đẹp. Vì để bù đắp cho sự thiếu sót quá trình yêu đương trong bản hợp đồng pha ke, hôm nay Tư Thần đã hoãn hết công việc lại để đi hẹn hò cùng với Hề Hề. Cả hai cùng nhau tung tăng nhảy múa, kết quả của buổi chơi bời là Hề Hề đã bị cảm lạnh. Điều này khiến bà nội và bà nội rất lo lắng, khuyên cô cứ ở nhà nghỉ ngơi. Mạc Tử Hân nghe tin Hề Hề bị cảm muốn đi tới nhà thăm. Tư Thần nghe tin liền giật điện thoại, đanh đá cúp máy, sau đó tịch thu điện thoại, để trong thời gian này Tử Hân không thể liên lạc được. Sau đó anh dỗ cô uống thuốc, ngửi mùi thuốc đắng, Hề Hề liền làm nũng muốn uống trà sữa. Tư Thần liền dùng miệng để mớm thuốc cho Hề Hề, anh chỉ làm một lần thôi đấy, muốn thì anh làm nữa cũng được. Thấy sợ làm như vậy Tư Thần sẽ bị mình lây bệnh cảm nên liền ngoan ngoãn uống hết bát thuốc. Tới giờ ngủ, lo lắng sẽ làm phiền giấc ngủ của Hề Hề, Tư Thần chỉ còn cách vừa làm việc vừa trông cô ngủ. Nghe cô thích uống trà sữa, hôm sau Tư Thần đã học công thức nấu trà sữa ai uống cũng sẽ phải mê của cậu bé Kenji. Cầu cứu bà nội thì bà đã đi ra ngoài uống trà với bạn. Đúng là lúc đường cùng thì Tiểu Hân đã mang theo hoa tươi đến thăm cô. Không chỉ vậy, Tử Hân còn tinh tế đem thêm cả trà sữa mà cô thích uống mỗi khi đổ bệnh. Nhờ SP Tiểu Nhã hỗ trợ nhiệt tình, Tư Thần không ngờ anh ta còn có viện trợ nên muốn Hề Hề hãy chọn một cái. Nhưng cô chưa được uống thì Doãn Tư Thần đã uống hết ly trà sữa mà Mạc Tử Hân đem tới. Tử Hân tính tình cũng hơn thua, một hơi uống sạch ly trà sữa tiên dược mà Tư Thần làm. Hề Hề với đôi mắt thất thần, nụ cười vô tri nhìn hai người bọn họ. Không ngờ hai vị tổng tài bá đạo trong từng hạt gạo này lại vì mình mà làm những trò vô tri như vậy. Mạc Tử Hân rời đi thì Hề Hề mới thấy có gì đó sai sai, hai anh hơn thua nhưng cô mới là người thua vì không có nổi một ngụm trà sữa mà uống. Thấy ánh mắt đằng đằng sát khí của Doãn Tư Thần, cô liền an ủi anh, hết bệnh thì lại nhức nhức cái đầu với công việc khi mà càng bán càng lỗ. Cửa hàng của người khác đang tiến hành tiếp thị, còn cửa hàng bọn họ vì Nhiễm Tịch Vi ngăn cản các tài khoản mạng nhận quảng cáo. Thế là cả hai tới tìm cổ đông lớn nhất của công ty đó, không ai khác đó chính là Tử Hân. Anh ta đề xuất quảng cáo trên trang chủ của công ty anh ta điều hành, nhưng Hề Hề không muốn tiếp tục mắc nợ anh ta. Chính vào lúc Mạc Tử Hân muốn tiếp tục khuyên cô thì đèn lại tiếp tục tắt. Lúc này, Doãn Tư Thần vừa hay tới cửa hàng để đón Hề Hề về nhà. Nhìn thấy Mạc Tử Hân đang đứng thay bóng đèn, boy đanh đá liền cà khịa, đường là chủ tịch tập đoàn mà phải đến đây làm việc nặng nhọc. Tử Hân cũng không thèm đếm xỉa mấy đứa con nít, nhưng lúc anh bước xuống thì bất ngờ Tư Thần lại giơ tay ra đỡ. Hai tổng tài bá đạo cứ thế cùng nhau hợp sức hạ cái tôi xuống để giúp cho người con gái mình thích. Các khách hàng nữ biết tin liền chen chúc đến kéo tới. Khí chất anh trai mưa của Mạc Tử Hân lập tức có được vô số fan hâm mộ, còn Doãn Tư Thần lại tỏ ra dáng vẻ lạnh như băng mà không cần cố. Tuy cũng có một số fan thích cái thần thái này, nhưng tối khi kiểm kê lại thì tổng doanh thu của Tư Thần không bằng 1/3 của Tử Hân. Anh ra rẻ hơn thua, nói ngày mai mình sẽ vượt qua anh ta. Hôm sau, anh liền thay đổi làm boy lương thiện chiều theo khách hàng. Đến khi kiểm kê cuối ngày thì may mắn bán hơn Mạc Tử Hân một chiếc. Chiến thắng xít sao nhưng khiến anh tỏ vẻ đắc ý. Nhưng không ngờ rằng chiếc cuối cùng đó là do Hề Hề xuất tiền túi ra mua vì biết cái tính hay hơn thua của anh, coi như là món quà nhỏ để lừa anh. Từ khi tiệm phục trang công chức thành lập cho đến nay, đây là lần đầu tiên bán được nhiều đồ như vậy. Hề Hề do uống quá chén đã làm khùng làm điên với Doãn Tư Thần bên hồ nước. Cảnh tượng thân mật này,
Mạc Tử Hân bên kia đã nhìn thấy và cảm thấy tình yêu ôi thật đáng. Nhiễm Tịch Vi thì vẫn không từ bỏ, gơ kiên trì đi hại người, giả vờ làm phóng viên muốn biết mọi chuyện của Hề Hề từ chuyện của ông bố. Ông ta thẳng thừng từ chối, nhưng từ khi làm Sugar Daddy thì ông ta đã dần nghèo đi. Cô bạn gái thấy tiền sáng mắt liền lén lấy nhật ký của Hề Hề hồi còn đi học đem đến cho Nhiễm Tịch Vi để đổi lấy tiền. Vừa hay công ty của Nhiễm Tịch Vi đang hợp tác cùng tập đoàn Doãn Thị tổ chức một buổi lễ thời trang quan trọng, mượn cớ cử nhân viên rời đi, sau đó lén chuyển nhật ký của Hề Hề vào trong máy tính. Đến lúc phát đoạn video ngắn, từng câu từng chữ trong đó đều khiến cho quan khách nghĩ rằng cô là gái đào mỏ, liên tục chỉ trỏ vào cô, cùng đó là vô số máy ảnh nhắm vào Hề Hề. Tư Thần vội vã đi xử lý chuyện này, còn Hề Hề sợ hãi nhìn ánh mắt khinh thường của mọi người. Mạc Tử Hân tính đi tới bảo vệ thì Tư Thần đã quay lại ôm cô vào trong vòng tay, sau đó an ủi cô cứ yên tâm, mọi gì khó có anh lo. Tư Thần kéo Hề Hề lên sân khấu, dõng dạc tuyên bố cô không phải kẻ lừa đảo mà người phụ nữ người mình muốn bảo vệ suốt cuộc đời. Cả hai hôn nhau chứng minh tình yêu chân thành. Tịch Vi nhìn mà mặt đầy u ám, Tử Hân thì cũng buồn rầu không tả nổi. Cảnh tượng kịch tính này đã khiến cả hai leo top một thịnh hành của nhiều trang mạng uy tín cả nước. Bà Doãn ở nước ngoài cũng đã đọc được tin tức, lập tức nổi giận với ông Doãn, đến con trai kết hôn cũng không cho bà ấy biết. Sau đó ông thấy không giấu được liền nói vì việc hợp đầu mà con trai họ phải giả vờ kết hôn. Bà Doãn tức giận, lập tức đặt vé máy bay hạng thương gia bay về hỏi tội. Doãn Tư Thần nhận ra có người đang cố ý nhắm vào Hề Hề nên dặn dò trợ lý đi điều tra người đứng sau. Nhiễm Tịch Vi bên này thì nóng cái đầu, ghen ăn tức ở vì những hình ảnh thân mật của Tư Thần. Sau khi giải quyết các mối nguy xung quanh, đang tận hưởng giây phút yên bình cùng vợ mình thì lại gặp điện thoại của bà Doãn. Biết tin mẹ chồng sắp về nước, cô liền muốn Chi Harris làm nữ công gia chánh, luyện tập đánh golf hăng say vì biết đó là sở thích của mẹ chồng. Tư Thần nhìn vợ mình cực khổ liền đi tới kéo cô ra khỏi sân golf. Hề Hề thì lại nghĩ bản thân chẳng bằng ai nên suy tư rất nhiều. Tư Thần sau đó dẫn cô đến quầy thịt nướng lề đường mà cô thích ăn nhất. Anh bảo cô không cần phải thay đổi vì bất kỳ ai cả, anh yêu em nên em hãy cứ là chính mình. Lời an ủi chân thành của Tư Thần khiến Hề Hề gỡ bỏ đi nút thắt trong lòng mình và dũng cảm đối mặt với mẹ chồng quyền lực. Ngày hôm sau, bà Doãn về nước rất chi là slay. Hề Hề tỏ vẻ khúm núm, tổng tài ra sức bảo vệ vợ nhưng mẹ chồng vẫn không hé răng lời nào. Trong bữa cơm, nhìn thấy Hề Hề gấp khoai từ cho con trai, bà Doãn liền bất giác cau mày. Từ nhỏ, Tư Thần đã không ăn khoai từ, chút việc nhỏ này con cũng không biết sao. Các con kết hôn lâu như thế mà còn không hiểu nhau thì sao mà khiến mẹ yên tâm. Thấy không khí căng thẳng, bà nội liền can ngăn, giải thích kể từ khi quen Hề Hề thì Tư Thần nó dễ nuôi hơn rồi. Thái độ của mẹ chồng khiến Hề Hề áp lực rất lớn. Tư Thần thấy vậy ra sức an ủi, động viên vợ mình. Nhiễm Tịch Vi thấy bà Doãn về thì lập tức mua Chanel, Gucci, túi lớn túi nhỏ đến thăm. Đối với cô gái mà bà ấy thấy cùng trưởng thành với con trai mình, môn đăng hộ đối, bà Doãn ưng quá trời. Nói hai người khi nào rảnh hãy cùng nhau bàn về chuyện thiết kế. Sau đó Tịch Vi còn cà khịa Hề Hề đều được Doãn Tư Thần phía sau giúp đỡ. Hề Hề nghe nhưng hoàn toàn không tức giận, ngược lại còn mời mẹ chồng rãnh đến cửa hàng mình xem. Bà chốt kèo chiều đi tham quan và muốn Tịch Vi đi cùng. Hề Hề nói đã thức tiếp mấy đêm để thiết kế bộ lễ phục nên nhờ Tiểu Nhã đem đến cho bà xem. Tiểu Nhã biết Tịch Vi tinh danh nên cô cũng ma giáo cố ý lấy ra một bộ y phục khác. Đúng như tính toán, Tịch Vi liên luôn miệng chê bài trình độ Hề Hề kém và cho rằng nó không xứng với mẹ Doãn. Xin lỗi, lấy nhầm mà trước đây cô còn từng mặc chiếc váy chê đáo để này trong buổi lễ thời trang. Tiểu Nhã cà khịa mà tôi ưng quá chừng, khiến Tịch Vi không chịu nổi mà kiếm cớ rời đi. Mẹ Doãn sau đó nhìn bộ y phục Hề Hề thiết kế cho mình rất tinh xảo, liền thay đổi cái nhìn của mình với con dâu. Bà nói vài ngày nữa sẽ gặp vài người bạn, đúng lúc có thể mặc bộ lễ phục này. Doãn Tư Thần tranh thủ thời gian, vừa làm xong liền định cùng cố Hề Hề đi hẹn hề thì bà Doãn bất ngờ đến công ty. Vừa gặp đã trách mắng cậu con trai cưng, đầu óc mê muội, bản thân là người thừa kế không thể sa vào lưới tình rồi say đắm như vậy. Tư Thần liền phản bác lại với suy nghĩ của mẹ, nếu anh cứ sống theo những thứ mà mẹ bày ra thì dần sẽ mất hết tình cảm thiêng liêng của con người. Chính sự hữu duyên xuất hiện của Hề Hề đã giúp anh thay đổi, và giờ anh muốn sống một đời mình chọn lựa không phải theo sự sắp xếp của mẹ mình, để bảo vệ người mình muốn bảo vệ. Cứ tưởng rằng như lúc nhỏ bà sẽ lấy đi những thứ mà anh thích, không ngờ mẹ anh lại cười tươi, giải thích lúc nhỏ lấy đi những món đồ anh thích để giúp học cách trung tình. Mấy ngày nay tiếp xúc, bà ấy cảm thấy Hề Hề thật sự là một cô gái tốt, dặn dò con trai phải hết sức trân trọng mối tình này. Nghe mẹ nói những lời có cánh từ vợ của mình, thanh niên liền sung sướng chạy đến chỗ hẹn ôm chặt Hề Hề vào lòng. Hôm sau, mẹ chồng dẫn Hề Hề đến tham dự cuộc tụ họp bạn bè để tăng thêm mối quan hệ. Các bà lớn trước mặt thì luôn miệng khen đáo để nhưng trong thâm tâm Hề Hề cảm nhận được họ đang coi thường xuất thân của cô. Mẹ Doãn luôn đứng ra bảo vệ ra con dâu mình, sau đó mẹ Doãn liền đi vào an ủi cô con dâu. Vòng lặp này chính là hiện thực, để vượt qua nó thì cả hai phải đồng vợ đồng chồng và dù thế nào thì bà cũng sẽ hết lòng hỗ trợ cho cả hai. Nghe những lời vậy Hề Hề cũng bớt tự ti đi. Nhưng để update năng lực bản thân, Hề Hề đã xin Tư Thần cho cô đi nước ngoài bồi dưỡng 3 tháng về ngành thiết kế. Vừa nghe hai người đã phải chia cắt hai nơi lâu như thế, trong lòng Doãn Tư Thần không vui. Dù anh khóc lóc, làm nũng thế nào thì vợ anh vẫn quyết định đi. Thế là anh nhà liền giở trò trộm căn cước công dân rồi còn giả vờ đau đầu để cô ở lại chăm sóc mình. Cô liền dùng mỹ nhân kế để chữa cái bệnh nhức đầu, ai ngờ dưới cái gối phát hiện là căn cước công dân của mình. Doãn Tư Thần thấy vậy vẫn chưa can tâm, không chỉ chuẩn bị hành lý của mình nào là ảnh chung của cả hai mà còn đặc biệt đặt làm áo đôi tình nhân.
mong cô sẽ mặc chiếc áo đó vào ngày đầu tiên đi học, để thiên hạ nơi khác biết rằng cô là Hoa đã có chủ, là nữ nhân của Doãn chủ tịch. Trước ngày đi, Hề Hề còn tặng giấc mộng đẹp cho Doãn Tư Thần để tạm biệt. Lúc tỉnh dậy, anh đã không thấy tăm hơi của Hề Hề. Biết cô chỉ đi bồi dưỡng kỹ năng nhưng lại tỏ vẻ lắng lo truy tìm cô. Chạy đến cả cửa hàng quần áo của Hề Hề để đi tìm và bảo cố Hề Hề anh đầu hàng. Lần này thì anh chịu thua luôn rồi. Anh tổng tài cứ thế, đầu óc cứ như trên mây, mắt cứ ngóng trông Hề Hề. 8 tiếng đã trôi qua, anh như người mất hồn. Được quản lý bảo 9 tiếng rồi thì anh liền 3 chân 4 cẳng tất bật chạy đi đặt vé bay. Hề Hề vừa qua đây thì liền gặp Mạc Tử Hân hiện đang công tác ở đây. Dưới sự giúp đỡ của anh, Hề Hề thuận lợi tìm được chỗ ở. Chủ nhà nhìn cả hai tưởng rằng là một cặp, khiến Hề Hề rất ngại và đính chính lại là họ chỉ là bạn bè. Doãn Tư Thần cải trang đứng dưới lầu quan sát thì phát hiện hai người lom rom cùng nhau đi ra. Mạc Tử Hân cứ thế thân mật khiến anh nóng cái đầu, theo dõi cả hai đi. Anh liền chơi khăm Tử Hân khi dặn dò phục vụ thêm cay vào chén súp của anh ấy. Tử Hân húp một miệng lớn khiến tai anh ta nóng rát. Ông Kĩnh bên này thấy thì cười như được mùa, sau đó liền bị dập tắt nụ cười khi vợ mình chủ động đổi súp của mình cho Tử Hân. Tư Thần cảm giác nguy hiểm luôn rình rập, lo lắng Tử Hân thừa nước đục thả câu. Tư Thần đến tìm viện trưởng học viện Hề Hề theo học, bỏ tiền ra quyên góp còn bonus tòa nhà giảng dạy, điều kiện là cho anh vào làm giáo sư dạy ở học viện. Kèo thơm, viện trưởng liền vui vẻ đồng ý. Tư Thần sau đó đặt biệt hiệu là Zoro, trở thành người hướng dẫn trực tiếp của Hề Hề, bắt đầu lên mạng trao đổi chuyên ngành học với vợ mình, dự định ở phía sau hỗ trợ. Do áp lực về mặt tinh thần và không ăn uống đầy đủ khiến Hề Hề đã ngất lịm ở phòng thuê. May mắn, Mạc Tử Hân muốn ở lại chăm sóc Hề Hề nhưng quản lý bảo công ty cần việc xử lý gấp nên anh lặng lẽ rời đi. Còn bên này Tư Thần đã nhận được Gmail báo xin nghỉ do bệnh từ Hề Hề. Thấy cô hôn mê nằm trên giường bệnh, anh rất đau lòng, cả đêm không ngủ ở bên chăm sóc cô. Sáng sớm tinh mơ thấy trên giường bệnh đã có đồ ăn sáng, đúng lúc Mạc Tử Hân đến cứ tưởng anh là người mua nhưng anh liền bảo không phải. Thì Hề Hề liền nghĩ bệnh viện này thật chu đáo, biết cô thích sữa đậu này và bánh quế. Nghe vậy Tử Hân cũng biết người chuẩn bị chính là Tư Thần. Cả hai cùng nhau ra nhà hàng ăn, khiến anh nhà đứng ngồi không viên liền dùng thân phận giáo sư Zoro gọi cô đến trường gấp. Sau đó mướn nhân viên diễn làm Zoro, bản thân thông qua tai nghe đứng từ xa chỉ đạo. Trong lúc nói chuyện với giáo sư Zoro này, Hề Hề thấy có gì đó sai sai. Quan sát thấy áo trên người ông ta mặc chính xác là của Doãn Tư Thần, liền nhận ra chồng mình đang giở trò. Ngày hôm sau, Hề Hề liền giả vờ xảy ra sự cố gọi cho Doãn Tư Thần. Anh bất chấp bảo vệ cản lại, lập tức xông vào nhà. Vào nhà thì thấy Doãn phu nhân đang gác chân tận hưởng rượu vang. Thấy bản thân bị lừa, không muốn âm thầm theo dõi nữa mà thành thật khai thật không muốn xa cô phút giây nào. Hề Hề hiểu nỗ lực của chồng mình, nhưng cô đang trong hành trình hoàn thiện bản thân mới có tư cách xứng vai cùng Doãn Tư Thần. Khi hiểu được tâm tư Hề Hề, Tư Thần nhiệt tình ủng hộ và tôn trọng Hề Hề trong khoảng thời gian xa anh mà đi học. Sau 3 tháng học hành chăm chỉ quay về, vừa tới nhà anh tổng tài Bá Đào đã ôm cô vào lòng thân mật hóa giải cho những ngày đau khổ. Cả gia đình thì tổ chức tiệc bất ngờ khiến cả hai rất ngại ngùng. Mẹ Doãn thấy sự kiện này liền phấn khích bảo hai người vào nghỉ ngơi, còn trêu bà nội sắp có cháu bồng. Vì để giúp đỡ sự nghiệp của con dâu, mẹ Doãn dẫn hội chị em đến giúp, còn miệng thì lúc nào cũng nói những lời có cánh về con dâu, khiến Tiểu Nhã không khỏi thán phục và thấy đúng là mẹ chồng số một bao cô gái mong ước. Tâm tư của Tịch Vi đối với Tư Thần không hề qua mắt được mẹ Doãn, bà hẹn gặp riêng cô và nói rõ bà chỉ xem cô như con gái ruột. Sau đó bà đưa cho Nhiễm Tịch Vi một bản hợp đồng tốt để có thể tránh xa đời sống riêng tư của con trai bà. Hành động này khiến Nhiễm Tịch Vi càng có thêm mũi tên uất hận trong lòng. Chuyện cô ta trong buổi tiệc hãm hại Hề Hề đã tới tay của Doãn Tư Thần. Đây là cơ hội ngửa bài với cô ta và anh cũng muốn nhân cơ hội này hủy bỏ hợp đồng kết hôn giả với Hề Hề. Nhiễm Tịch Vi không từ bỏ giả tâm mà tới tìm Tư Thần, thấy chuyện mình hãm hại Hề Hề đã bị lộ. Cô ta không hề hoảng sợ mà còn đanh đá bảo làm vậy là để bảo vệ Tư Thần. Nhìn bộ dạng không chút hối cải, Tư Thần rất thất vọng về cô ta. Tình cảm từ nhỏ lớn lên cùng nhau đã cạn rồi, nếu còn làm hại Hề Hề bản thân sẽ không thủ hạ lưu tình. Nói xong, anh phủi tay Tịch Vi rời đi. Không ngờ vô tình cô ta lại thấy được bản hợp đồng hôn nhân của Tư Thần và Hề Hề. Nghĩ đến anh vì Hề Hề mà vứt bỏ tình cảm cô dành cho anh 10 năm qua, Tịch Vi quyết định công bố hợp đồng hôn nhân đầy drama của họ cho các cánh phóng viên. Tin tức vừa lộ, giá trị cổ phiếu của cả tập đoàn liên tục hạ xuống không phanh, thoáng chốc đã bốc hơi hơn 5 rác. Thư Kha nghĩ ra cách tung tin đồn của Minh Tinh để làm đảo chiều dư luận, nhưng Hề Hề nghĩ đây không phải là kế hoạch lâu dài. Rồi cô tìm Doãn Tư Thần để cả hai cùng nhau nói thật sự thật này với công chúng. Nhưng hai người làm cổ phiếu rất giá đã bị các cổ đông ganh ghét. Hề Hề đến cửa hàng quần áo bọn họ ném trứng, rau vào người cô. Lúc đó Tử Hân lại xuất hiện và bảo vệ cho cờ rút của mình. Tư Thần vì tin tức tiêu cực lần này đã nhận sự đổ lỗi từ các cổ đông. Anh đề xuất chỉ cần có sự tha thứ của Alex thì có thể khiến giá cổ phiếu về bạn đầu. Sau hồi bàn luận mọi người đưa ra quyết định trong 15 ngày anh không xoa dịu được dư luận thì anh sẽ phải tự từ chức. Vừa trấn an các cổ đông thì nghe Hề Hề có chuyện anh liền chạy tới cửa hàng, biết được nhờ Mạc Tử Hân giúp đỡ cô mới không bị thương. Doãn Tư Thần hạ cái tôi xuống để cảm ơn anh ấy. Có thể nghe câu cảm ơn của anh, quần áo của tôi cũng coi như không uổng công. Nhìn hai người hạnh phúc bên nhau, anh cũng lặng lẽ rời đi. Có lẽ với anh chỉ cần thấy người mình yêu có được hạnh phúc thì anh cũng an lòng. Tối Doãn Tư Thần đưa Hề Hề đến căn cứ bí mật lúc nhỏ, mỗi khi anh stress anh sẽ tới đây ngắm nhìn thành phố phát sáng lên trong đêm. Bây giờ có người mình thương thì anh càng có thêm động lực để vượt qua nghịch cảnh và cùng làm mọi thứ lại từ đầu với người anh yêu thì đối với anh đã hạnh phúc. Để bù đắp tổn thất, Tư Thần cùng Hề Hề đến Ý cùng nhau tìm Alex.
nhưng thư ký liền bảo không biết hành tung của ông, nhờ vào cô trợ thủ đắc lực mà cô giúp đỡ lúc trước cả hai biết tối nay Alex sẽ tham gia bữa tiệc rượu. Sau đó cả hai lập tức cải trang thành minh tinh tham gia buổi yến tiệc. Bảo vệ liền thấy có gì đó sai sai, Hề Hề liền tìm cách cản trở anh ta để Tư Thần lẻn vào trong tìm Alex. Nhìn thấy Tư Thần, Alex có chút bất ngờ. Doãn Tư Thần kể lại mọi chuyện, lúc đầu yêu nhau là vì hợp đồng nhưng nhờ khoảng thời gian sống chung thì họ đã yêu nhau thật lòng. Anh biết không nên vì kiếm tiền mà lấy hôn nhân ra làm trò đùa dư luận. Alex có chút dao động nhưng đối với anh ấy hôn nhân là một chuyện thiêng liêng, không thể tha thứ cho anh vì lợi ích mà ký hợp đồng hôn nhân. Lúc này Hề Hề đang bất an đi du hí bên ngoài thì vô tình đi lại viên thời gian mà lần trước cả hai cùng ngồi viết. Xem viên thời gian của Tư Thần mà Hề Hề mới biết anh hóa ra đã thích mình, anh cũng không biết từ khi nào đã thay đổi, có thể từ chuyến đi Milan nhưng cũng sớm hơn cả lúc đó. Nói chung anh bây giờ vì em lạc đường mà lo lắng, sẽ vì em bị thương mà đau lòng. Anh hy vọng lúc lần nữa mở viên thời gian này ở bên cạnh sẽ cùng một người. Nhìn khung cảnh hai người ôm nhau, gương mặt Alex hiện rõ sự vui vẻ, nở nụ cười an tâm. Rất nhanh sau đó cuộc họp cổ đông cũng đã đến, Tư Thần đã chuẩn bị tinh thần bị cắt đứt với những thứ tiêu cực mà mình đã gây ra. Chính vào lúc này Alex xuất hiện đưa ra một phiếu quan trọng nhất để giúp Doãn Tư Thần tiếp tục đảm nhiệm chức chủ tịch của tập đoàn. Alex thay đổi chủ yếu là vì Hề Hề đã gửi cho anh một email về bản thiết kế chiếc váy cưới nhờ sự hiểu biết của mình dung hòa vào đó để thể hiện lên tình yêu chân quý. Từ trong đó Alex cảm nhận được tình yêu chân thành của hai người. Tư Thần không khỏi xúc động mà ôm người con gái anh thương vào lòng. Nhiễm Tịch Vi dùng hết tâm cơ từ đầu tới cuối vẫn không khiến người mình sim, ngã lòng quyết tâm xuất ngoại để tự phát triển. Trước khi rời đi, cô ta còn cố tình đến tìm Hề Hề. Theo phản xạ, Tư Thần liền đứng ra bảo vệ Hề Hề phía sau khiến Tịch Vi nhìn mà đắng cay. Tịch Vi bảo Hề Hề ra chỗ khác để muốn nói với cô vài lời. Cô ta từ đầu tới cuối không hiểu sao có thể thua người con gái này. Nếu cô thật sự yêu Tư Thần sẽ không dùng những thủ đoạn đó để làm hại anh ấy. Cô không yêu mà chỉ là ích kỷ. Ích kỷ ư? Cô thà rằng để anh ấy thất bại thảm hại cũng không nguyện ý chấp điều kiện của tôi. Lẽ nào cô không phải là loại ích kỷ khác ư? Nhưng tình yêu là tình yêu, không có thắng thua. Muốn phân thắng thua thì vào bình nguyên vô tận Pic Forgentino xanh chính. Nhiễm Tịch Vi từ xa nhìn hai người họ ôm nhau, cho dù Tịch Vi không can tâm thì cũng lực bất đồng tâm. Trải qua vô vàn cuộc sống thì nó cũng trở về quỹ đạo của nó. Hề Hề cùng thương hiệu quần áo của mình tổ chức một show diễn thời trang. Doãn Tư Thần cũng muốn nhân dịp đặc biệt này cầu hôn lại. Anh lên vest trắng lịch lãm ngồi chờ, không ngờ cuối buổi biểu diễn thì Hề Hề đã tự mặc chiếc váy mình thiết kế xinh đẹp lung linh. Trước mặt tất cả mọi người, cô quỳ gối xuống cầu hôn Tư Thần. Tuy bị cướp trước một bước nhưng anh cũng nhanh lấy ra chiếc nhẫn, sau đó tuyên thệ một đời yêu Hề Hề, mong tất cả các bạn sẽ luôn hạnh phúc và nếu tình yêu đến thì hãy cố gắng theo đuổi nó, đừng để nó vụt mất. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.